Ba người này không ai khác, chính là ba cường giả cấp S còn lại của phe đỏ trong trò chơi này. Sau khi nhận được thông báo hệ thống về việc người chơi có ID là Tô Lăng đã loại bỏ Leon, bọn họ liền bắt tay vào việc liên lạc với những người chơi khác của phe đỏ. Thông báo hệ thống Tô Lăng loại bỏ Leon này đã tiết lộ rất nhiều thông tin ẩn giấu, trong đó bao hàm việc đội ngũ của Tô Lăng này thực lực hẳn là mạnh hơn Leon rất nhiều. Cho dù đây thật ra là điều mà những người chơi cấp S này đã sớm suy đoán, nhưng suy đoán là suy đoán, trước khi được chứng thực, bọn họ không dám hoàn toàn tin tưởng. Nhưng sau khi Leon bị loại bỏ, bọn họ mới hoàn toàn tin tưởng suy đoán này. Sau khi biết đội ngũ duy nhất của phe xanh, người chơi cấp S này có khả năng rất lớn trong cùng một thế giới game, đã mượn hoặc thành lập thế mạnh hơn bọn họ trên thế giới này rất nhiều. Bởi vì, càng cường đại, càng có thể tiếp xúc với cốt lõi của thế giới, từ đó tiếp xúc với nhiều bí mật và chân tướng hơn, cũng càng dễ có thể leo lên vị trí cao, đạt đến đỉnh cao của thế giới. Đây là logic cơ bản của sự vận hành thế giới. Là người chơi cấp S, tự nhiên đều hiểu được đạo lý này. Giống như bọn họ, sau khi đạt đến cấp bậc đánh giá cấp S, nhận được siêu duy năng lượng, liền phát hiện trò chơi siêu duy sát này thần bí và không đơn giản. Đồng thời, nương theo sự cường hóa của siêu duy năng lượng, bọn họ cũng đồng thời tiếp xúc với vị trí cao của thế giới và một số chân tướng trong hiện thực. Cho nên, trong thế giới trò chơi siêu duy sát cũng là đạo lý tương tự. Hiểu rõ điểm này, ba người liền nảy sinh ý nghĩ phải nhanh chóng liên lạc với đội ngũ người chơi khác của phe đỏ. Bởi vì, nếu không liên lạc và liên hợp với chiến hữu cùng phe trong giai đoạn đầu của trò chơi này, vậy thì theo thời gian trôi qua, cường giả cấp S của phe xanh kia lợi dụng sự chênh lệch thực lực giữa hai bên, không ngừng tích lũy, gia tăng thế mà bản thân mượn hoặc thành lập trong thế giới này, đến cuối cùng, bọn họ có liên hợp lại cũng vô ích. Đến lúc đó, có lẽ đối phương đã nắm trong tay lực lượng của cả một quốc gia, thế mà bọn họ mượn nhờ hoặc thành lập căn bản còn chưa lớn mạnh. Sau đó, phe mình có khả năng rất lớn sẽ bị đối phương dùng đại thế áp đảo quét ngang trước khi kịp phát triển. Chính vì dựa trên điểm này, ba người lúc này mới nhao nhao lên đường, rời khỏi quốc gia của mình, đi tới New York của Eric. Trong số 5 đội ngũ người chơi còn lại, chỉ có 3 người chúng ta là người chơi cấp S. Sau khi tự giới thiệu xong ID, người chơi cấp S Wigander mở miệng nói, hai vị chắc hẳn cũng đã thử dùng thẻ định vị khóa chặt thân phận của người chơi cấp S bên phe xanh rồi chứ. Nói xong, hắn quan sát phản ứng của hai người để phán đoán hai người chơi cấp S này thuộc loại hình người chơi nào. Trong số 3 người bọn họ, hắn có thứ tự thấp nhất trên bảng xếp hạng người chơi cấp S toàn cầu. Bởi vì đây là trò chơi đầu tiên sau khi phiên bản được cập nhật, các suy đoán về lần cập nhật phiên bản này trên các diễn đàn game cũng không đạt được sự thống nhất. Bởi vậy, đối với bảng xếp hạng người chơi cấp S, mỗi người chơi cấp S đều có phân tích và suy đoán riêng. Trong phân tích của Wigander, người chơi cấp S siêu duy sát được chia thành nhiều loại hình, có một số là có kỹ năng đặc thù trong hiện thực, sau đó nhanh chóng phát triển, từng bước tăng cường thực lực, cuối cùng dựa vào thực lực cường hãn để đạt được đánh giá cấp S. Những người chơi này bị Wigander chia thành người chơi loại hình thực lực. Nhưng tương tự, cũng có một số người trong hiện thực không có bất kỳ kỹ năng đặc thù nào, nhưng lại có trí thông minh rất cao, dựa vào trí thông minh để làm khuynh đảo trò chơi, cuối cùng đạt được đánh giá cấp S. Những người chơi này thì bị Wigander chia thành người chơi loại hình trí lực. Đương nhiên, không phải là nói người chơi loại hình thực lực không có trí thông minh, người chơi loại hình trí lực không có thực lực. Chỉ là tương đối mà nói, thiên về hướng nào hơn. Có thể đạt được đánh giá cấp S, thực lực và trí thông minh của người chơi chắc chắn đều ở trên một tiêu chuẩn, sẽ không thấp. Nhưng thiên về hướng nào rất quan trọng. Cho nên, Wigander đang dùng lời nói thăm dò cung bản và kiếm khí lăng tiêu trước mặt thuộc loại hình người chơi nào, đây là vì hợp tác sau này, hắn có cần phải nghe theo đề nghị của hai người hay không. Dù sao, nếu hai người không phải là người chơi thiên về loại hình trí lực, vậy thì những đề nghị sau này được đưa ra, hắn phải suy tính cẩn thận. Nhưng mà, tính toán nhỏ nhặt của hắn cũng bị nhìn thấu. Kiếm khí lăng tiêu, mặc trường bào trắng, lúc này phát ra một tiếng hừ lạnh, sau đó đôi mắt sắc bén như kiếm liếc nhìn Wigander, nói: "Wigander, ngươi xếp cuối cùng trên bảng xếp hạng cấp S toàn cầu, lấy đâu ra tự tin thăm dò người khác? Hay là nói, ngươi cảm thấy chỉ có mình ngươi thông minh nhất, những người chơi xếp hạng trước ngươi đều là kẻ ngốc? Tác dụng của thẻ định vị chỉ có mình ngươi chơi rõ sao?" Lời nói không chút khách khí này khiến sắc mặt Wigander lập tức trở nên khó coi. Thôi, mọi người cùng một phe, có chung kẻ địch, không cần phải có địch ý lớn như vậy. Cung bản ở bên cạnh đi ra hòa giải, mở miệng nói: "Wigander, ngươi cũng vậy, ngươi cùng chiến tuyến, có nghi hoặc gì thì trực tiếp hỏi không được sao, làm gì phải thăm dò ngầm." Lời nói này của hắn coi như đánh mỗi bên 50 gậy, không thiên vị ai. Nhưng đôi khi, muốn hòa giải hoặc là chủ trì công đạo, lại cần phải có thực lực cường đại. Hiển nhiên, thực lực và thứ hạng của cung bản còn chưa đạt đến mức này. Chỉ thấy hắn vừa dứt lời, kiếm khí lăng tiêu liền lại lạnh lùng hừ một tiếng, lạnh nhạt nhìn về phía hắn, lại không chút khách khí nói: "Cung bản, ngươi lại tính là cái gì? Ngươi xếp hạng cũng chỉ cao hơn hắn một bậc, đừng tưởng rằng trong trò chơi này dấn thân vào một con heo da trắng là có thể quản đông quản tây." Lời nói sắc bén lần này cũng khiến sắc mặt cung bản trở nên khó coi. Trong lúc nhất thời, Wigander và cung bản nhìn về phía kiếm khí lăng tiêu, ánh mắt đều trở nên không thiện cảm. Bất quá, bọn họ cũng không mất lý trí.
Kiếm khí Lăng Tiêu xếp hạng thứ 6, hơn nữa từ lời nói vừa rồi mà xem, hiển nhiên trí thông minh cũng không thấp, liếc mắt một cái đã nhìn ra Wigander thăm dò bằng lời nói. Sau này muốn đối phó với người chơi cấp S của phe xanh kia, chiến lực và nội tình của đối phương rất quan trọng. Cho nên, bất kể là cung bản hay là Wigander, dù cho sắc mặt khó coi cũng không nói ra lời khó nghe gì, mà làm như không nghe thấy lời nói của kiếm khí Lăng Tiêu. Cung bản nhìn về phía Wigander hỏi, cường giả cấp S bên phe xanh kia, ta trước đó đã dùng thẻ định vị thử qua, không phải là Alex xếp thứ nhất, cũng không phải là đạo pháp tự nhiên xếp thứ hai, thậm chí ngay cả Camila xếp thứ ba cũng không phải, ngươi có manh mối gì không? Ngươi ngay cả Camila cũng đã thử qua sao? Nghe cung bản nói, Wigander không khỏi khẽ giật mình. Chợt có chút hâm mộ nhỏ giọng nói, giàu thật. Nói xong, hắn lắc đầu, trả lời, ta kỳ thật chỉ dùng thẻ định vị thử ngươi, cũng không có manh mối gì. Cung bản vẻ mặt không nói nên lời, tình cảm ngươi là lừa gạt thông tin. Không sai. Ba người chơi cấp S còn lại của phe đỏ tìm được đối phương bằng cách sử dụng thẻ định vị. Sau khi nhận được thông tin người chơi cao thủ xếp thứ 7 trên bảng xếp hạng cấp S toàn cầu Leon bị loại bỏ, bọn họ liền phân tích ra, năm đội ngũ người chơi còn lại của phe đỏ rất có thể là người chơi có thực lực gần cấp S. Thế là, bọn họ liền căn cứ vào thứ hạng của mình, sau đó sử dụng thẻ định vị người chơi cấp S có thứ hạng không chênh lệch nhiều với mình, tìm kiếm chiến hữu. Wigander bởi vì xuất thân từ một quốc gia cằn cỗi, mặc dù quốc gia có dân số đông đảo, nhưng đại bộ phận ngay cả ăn cơm cũng thành vấn đề, căn bản không có điều kiện chơi trò chơi siêu duy sát này. Cho nên, số lượng thẻ đạo cụ của khu vực lớn này không có nhiều. Tiếp theo, Wigander mặc dù là người chơi cấp S duy nhất của cả nước, nhưng bởi vì dòng giống đẳng cấp quá thấp, hắn nhận được sự ủng hộ của quốc gia không nhiều như Ivan hay Lara. Nói đơn giản, hắn tương đối nghèo, không có nhiều thẻ định vị như vậy để thăm dò thân phận của người chơi cấp S phe xanh. Bất quá, hắn đã nghĩ ra một biện pháp tốt, đó chính là liên lạc với chiến hữu phe đỏ của mình, từ những chiến hữu này thu hoạch thông tin. Mà kết quả, tự nhiên là khiến hắn rất hài lòng. Nhưng cung bản lại rất bó tay. Bất quá, là người chơi cấp S duy nhất của nước mình, cung bản nhận được sự ủng hộ nhiều nhất của quốc gia. Thẻ định vị ngược lại là có một ít, không nói là vô số, nhưng cũng không đến mức quá để ý. Không nói qua chuyện sau này, cung bản ánh mắt nhìn về phía kiếm khí Lăng Tiêu, nói, cái tên Tô Lăng này nhìn có vẻ giống người Viêm quốc các ngươi, nhưng bất kể là bảng xếp hạng cấp S hay là bảng xếp hạng cấp A, trong trí nhớ của ta đều không có ID này, cho nên ID này đại khái chỉ là một đồng đội bị người chơi cấp S bắt cóc để tổng hợp độ khó của trò chơi. Mà ta đã thử dùng thẻ định vị đạo khả tự nhiên của Viêm quốc các ngươi, hệ thống nhắc nhở hắn cũng không ở trong thế giới trò chơi này. Cho nên, Tô Lăng của phe xanh này rất có thể là người của quốc gia khác tìm một người Viêm quốc lưu vong ở nước mình, vì chính là mê hoặc chúng ta, để chúng ta cho rằng đội ngũ của phe xanh là người Viêm quốc, cứ như vậy, nếu như trong trận doanh của chúng ta có những người Viêm quốc có lòng cảm mến quốc gia rất mạnh, liền sẽ dễ dàng nội chiến. Thông minh như ngươi, hẳn là sẽ không mắc lừa chứ. Nói xong, cung bản chân thành tha thiết nhìn kiếm khí Lăng Tiêu. Đáng tiếc, trên mặt kiếm khí Lăng Tiêu vẫn luôn là vẻ lạnh nhạt, khiến người ta không thể nhìn ra đang suy nghĩ điều gì. Mà nghe cung bản nói, kiếm khí Lăng Tiêu chỉ lạnh nhạt nói, ta giết cha mẹ ngươi, sau đó bảo ngươi buông xuống thù truyền kiếp giữa hai tộc ta, ngươi đồng ý không? Lời này lập tức khiến cung bản nhướng mày. Đã vạch mặt, vậy thì không có gì để nói nữa. Hưu, một tiếng xé gió sắc nhọn bỗng nhiên truyền đến. Bà đao thuật. Một luồng khí lưu sắc bén màu trắng hình bán nguyệt, trong nháy mắt chém về phía kiếm khí Lăng Tiêu đang quay lưng về phía hắn, tốc độ cực nhanh. Trong nháy mắt, luồng khí lưu sắc bén màu trắng hình bán nguyệt kia liền chém tới sau lưng kiếm khí Lăng Tiêu. Sau đó, xuyên thấu qua cơ thể. Cùng lúc đó, trong tầm nhìn của cung bản cũng đồng thời xuất hiện một thông báo hệ thống. Ngươi đã tấn công người chơi cùng phe, công kích của ngươi bị phán định là vô hiệu hóa. Ngươi bị hệ thống phán định là ác ý tiêu cực trò chơi, điểm tín dụng -10. Chú, điểm tín dụng thấp hơn 90 sẽ không thể tiến hành trò chơi hình thức toàn cầu. Nhìn thấy thông báo hệ thống quy tắc này, cung bản trong nháy mắt sắc mặt đen lại. Trong nháy mắt, hắn đã suy nghĩ rõ ràng tất cả những gì đối phương làm. Tên rác rưởi Viêm quốc này, đoán chừng đã sớm âm thầm công kích bọn họ, phát hiện cùng phe không thể công kích lẫn nhau, đồng thời sẽ bị trừ cái gọi là điểm tín dụng này, lúc này mới cố ý nói chuyện khó nghe như vậy, vì chính là kích thích bọn họ ra tay công kích hắn. Nghĩ tới đây, cung bản vội vàng hô to với Wigander ở bên cạnh, hắn đã muốn phản bội chúng ta, đừng để hắn đi. Wigander nghe vậy, lập tức cũng vội vàng ra tay, hắn còn tưởng rằng đòn tấn công chém vào người kiếm khí Lăng Tiêu xuyên thấu qua cơ thể kia là một loại kỹ năng hoặc thẻ đạo cụ nào đó. Nhưng mà, một lúc sau, khuôn mặt vốn đã đen của hắn, trong nháy mắt trở nên càng đen hơn. Hắn sắc mặt khó coi nhìn về phía cung bản, ngươi cố ý đúng không? Cung bản khẽ cười, nói, mọi người đã cùng một phe, nên có phúc cùng hưởng, có họa cùng chịu không phải sao? Ngươi không phải cũng đã lợi dụng thông tin mà ta thu hoạch được bằng cách dùng 3 tấm thẻ định vị sao? Wigander nghe vậy, đuối lý, hắn lập tức á khẩu không trả lời được. Nhưng mà, công kích của bọn họ, mặc dù vô hiệu hóa đối với kiếm khí Lăng Tiêu, người cùng phe, nhưng lại có hiệu lực đối với người của thế giới trò chơi này.
Chỉ nghe một loạt tiếng phốc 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 lợi khí đâm vào thịt truyền đến. Công kích của cung bản trong nháy mắt đã chặt đứt tay chân, thậm chí là cơ thể, cổ của mấy người đi đường gần quảng trường thời đại. Máu tươi trong nháy mắt bắn tung tóe khắp nơi. Từng tiếng thét chói tai hoảng sợ trong nháy mắt truyền đến. Những người xung quanh bắt đầu hoảng hốt bỏ chạy, khu vực quảng trường thời đại New York này lập tức trở nên hỗn loạn. Mà trong đám người hỗn loạn này, Kiếm Khí Lăng Tiêu nhanh chóng rời khỏi nơi này, vừa đi, khóe miệng hắn vừa nhếch lên mỉm cười, tự lẩm bẩm, "Tô Lăng à Tô Lăng, ta chỉ có thể giúp ngươi đến đây thôi. Tiếp theo, hãy để ta thử xem thực lực và thủ đoạn của ngươi, thiên tài đã 5 trận trò chơi vẫn chưa chơi chán, rốt cuộc như thế nào?" Không sai. Như cung bản suy đoán, Kiếm Khí Lăng Tiêu đúng là trước đó đã thử công kích cung bản và Wigander, hai chiến hữu cùng phe này, sau đó nhận được thông báo hệ thống nhắc nhở về việc ác ý tiêu cực trò chơi. Bởi vậy, hắn mới có hành động vừa rồi, mục đích chính là để cung bản và Wigander cũng bị trừ điểm tín dụng giống như hắn. Mặc dù bây giờ thế cục có chút vi diệu, mọi người cùng thuộc một thành viên của liên minh loài người, nên đoàn kết lại, cùng nhau vượt qua khó khăn có thể đã đến. Nhưng đó là ở trên đại cục. Hiện tại sự cạnh tranh trong thế giới trò chơi này còn chưa đến độ cao đó. Trò chơi này mặc dù hắn bị phân vào phe đỏ, nhưng hắn ghét nhất chính là người của hai nước này. Nói hắn hẹp hòi cũng được, không có tầm nhìn cũng được, nhưng hắn chính là chán ghét. Huống chi, hắn còn từ tiểu tổ thăm dò biết được Tô Lăng, người hư hư thực thực 5 trận trò chơi đều không chơi hết, nhưng đã có thực lực thuộc tính cơ thể kinh người, cách chơi và thủ đoạn trong trò chơi đều vượt trội so với người chơi cấp A, là một nhân vật thiên tài. Một bên là người cùng phe, nhưng lại là người chán ghét. Nếu dốc toàn lực đạt được thắng lợi, có lẽ thực lực của bản thân cũng sẽ được tăng lên, nhưng tương tự, những người đáng ghét kia cũng sẽ được tăng lên. Mà một bên khác, là thiên tài của bản quốc, 5 trận trò chơi không chơi hết, nhưng đã hư hư thực thực đạt được đánh giá cấp S. Tương lai rất có thể thăng cấp vào tổ thăm dò cao nhất, cùng hắn trở thành đồng bạn, cũng tăng cường thực lực của Viêm quốc trong trò chơi thần bí siêu duy sát này, là một thiên tài. So sánh hai bên, hắn tự nhiên không chút do dự lựa chọn giúp đỡ thiên tài của bản quốc. Mặc dù điều này sẽ khiến hắn thua trận trò chơi này, nhưng hắn cũng không thèm để ý. Liên minh không có biên giới, nhưng hắn đặt mình trong liên minh lại có biên giới. Đương nhiên, hắn có thể giúp đỡ cũng chỉ có thế. Để cung bản và Wigander bị trừ điểm tín dụng, cũng ghi lại tướng mạo của hai người dấn thân vào thế giới trò chơi này cho vị đồng bào thiên tài kia. Đây đã là mức độ lớn nhất mà hắn có thể làm. Hắn không thể thật sự liều mạng đánh mất cơ hội tăng lên của mình để thành toàn cho vị đồng bào thiên tài kia. Nghĩ tới đây, Kiếm Khí Lăng Tiêu không nghĩ nhiều nữa, giơ tay lên, một tấm thẻ định vị xuất hiện trong tay hắn. Tiếp theo, điều cuối cùng hắn muốn làm trong trò chơi này chính là thử một lần thực lực của vị thiên tài này, giúp tiểu tổ thăm dò bên kia xác minh một chút suy đoán, đồng thời, trong lòng mình cũng có chút chắc chắn. Nghĩ đến đây, Kiếm Khí Lăng Tiêu không do dự nữa, trong lòng lặng lẽ nghĩ đến ID Tô Lăng, sau đó sử dụng thẻ định vị. Kiếm Khí Lăng Tiêu sử dụng thẻ định vị biết vị trí của ký chủ, cũng đang chạy đến bên này. Một đoạn thông tin văn bản xuất hiện trong đầu. Tô Lăng ngồi trên ghế sofa mới mua, đã được sửa chữa hoàn hảo, trong trang viên biệt thự mới mua, xem tivi màn hình lớn nhàm chán, thân tình lạnh nhạt, thờ ơ. Có được năng lực bản thân toàn tri, sau khi đánh chết Leon liền cùng người chơi khác của phe đỏ thành lập liên quan. Hắn tự nhiên biết người chơi của phe đỏ lẫn nhau dùng thẻ định vị chiến hữu cùng phe, cũng liên lạc với nhau, đi tới New York. Đồng thời, hắn cũng biết Kiếm Khí Lăng Tiêu trong khoảng thời gian hơn 1 năm mọi người tự phát triển, từ tiểu tổ thăm dò của Viêm quốc, biết được thông tin hắn 5 trận trò chơi đều không chơi hết. Bất quá, đối phương đi tới New York, sau khi liên lạc được với cung bản và Wigander, hành động lại khiến hắn hơi kinh ngạc một chút. Vốn trong kế hoạch của Tô Lăng, nếu 3 người âm thầm chuẩn bị bố trí sát cục đối phó hắn, khi 3 người bố trí xong sát cục, sử dụng thẻ định vị để định vị hắn hẳn là vừa vặn rời khỏi New York, đi về phía cổ quốc phương Đông của thế giới này, vận khí rất tốt tránh được sát cục do 3 người bố trí. Nhưng Kiếm Khí Lăng Tiêu đã lựa chọn đứng về phía hắn, quyết liệt với phe đỏ. Tô Lăng suy nghĩ một chút, quyết định vẫn là gặp mặt đối phương, cũng coi như không uổng phí khổ tâm lần này của đối phương. Mặc dù hắn kỳ thật cũng không cần đối phương đứng về phía mình và giúp đỡ. Thời gian trôi qua từng giây từng phút trên tivi màn hình lớn nhàm chán. Ước chừng hơn 1 giờ sau, Tô Lăng, một giọng nói bình thản đột nhiên từ bên ngoài trang viên biệt thự truyền đến. Tô Lăng đang ngồi trên ghế sofa, vẻ mặt ngạc nhiên nhìn quanh, cuối cùng khóa chặt hướng phát ra âm thanh. Chỉ thấy bên ngoài trang viên biệt thự, trên bãi cỏ có đèn chống muỗi, một bóng người chậm rãi đi tới. Nhìn bóng người này, Tô Lăng thần sắc hoảng hốt đứng dậy, luống cuống tay chân hỏi, ngươi là ai? Hắn đang đóng vai một người chơi tay mơ bị người khác tổng hợp độ khó của trò chơi. Bởi vì ở góc nhìn của hắn, mặc dù biết được tất cả, nhưng ở góc nhìn của phần lớn người chơi phe đỏ, Tô Lăng này không có tên tuổi, không có trên bất kỳ bảng xếp hạng nào, rất có khả năng là người chơi tay mơ bị người khác bắt cóc để tổng hợp độ khó của trò chơi. Kiếm Khí Lăng Tiêu mặc dù biết nội tình của hắn, nhưng ở góc nhìn của người chơi này, hắn không biết người đến là Kiếm Khí Lăng Tiêu. Cho nên, hắn phải thể hiện ra một người chơi cao thủ cấp S, lợi dụng việc ID của mình không có tên tuổi, ngụy trang thành người chơi tay mơ. Khi Tô Lăng đang ngụy trang thành người chơi tay mơ, giọng nói bình thản bên ngoài trang viên biệt thự lại lần nữa truyền đến. "Đừng giả bộ, Tô Lăng,
ta biết nội tình của ngươi, tiểu tổ thăm dò bên kia đã nói với ta. Trong khi nói chuyện, Kiếm Khí Lăng Tiêu, một thân trường bào trắng, sau lưng đeo một thanh kiếm, từ trên bãi cỏ ánh sáng không rõ, đi tới dưới ánh đèn sáng tỏ của trang viên biệt thự, cũng bình thản nói, là ta, Kiếm Khí Lăng Tiêu. Nghe Kiếm Khí Lăng Tiêu nói, Tô Lăng trên mặt kịp thời sửng sốt, chợt chậm rãi thu liễm vẻ mặt hoảng hốt, hai mắt nheo lại nhìn về phía đối phương, nói, tiểu tổ thăm dò bên kia thế mà lại nói cho ngươi. Không ngờ ngươi lại là người chơi của phe đỏ. Nói xong, thân sắc trên mặt hắn dần dần nghiêm trọng lên, cũng phân ra sự chú ý đến tình hình xung quanh. Màn biểu diễn này của hắn, đem một cao thủ ngụy trang thành tay mơ, bị vạch trần sau thần thái thể hiện vô cùng nhuần nhuyễn. Kiếm Khí Lăng Tiêu thấy thế, cũng không nghi ngờ gì, khẽ cười, nói, đừng khẩn trương như vậy, người chơi khác của phe đỏ không có tới, đến chỉ có một mình ta. Những người khác cũng không thể tin chắc ngươi là cao thủ người chơi chân chính trong phe xanh, tạm thời còn sẽ không lãng phí thẻ định vị trên người ngươi. Ân, nghe Kiếm Khí Lăng Tiêu nói vậy, Tô Lăng trên mặt lại lộ ra vẻ kinh ngạc, chợt nhíu mày nghi ngờ nói, ngươi đây là có ý gì? Không có ý gì, chỉ là đến xem ngươi, vị thiên tài 5 trận trò chơi đều không chơi hết này mà thôi. Kiếm Khí Lăng Tiêu tiếp tục làm ra vẻ bí hiểm cười nói. Tô Lăng nghe Kiếm Khí Lăng Tiêu nói vậy, vẻ mặt lại tỏ ra kinh ngạc, nhưng rất nhanh, hắn lộ vẻ bừng tỉnh đại ngộ, thời cảnh tra xét trên bảng xếp hạng không có tên của ta, chắc hẳn vì ta chưa chơi đủ 5 trận, nên các ngươi mới cho rằng ta có thiên phú kinh người, bẩm báo chuyện này lên, khiến các ngươi, những người đứng đầu thăm dò tiểu tổ, chú ý. Ngươi quả nhiên rất thông minh. Kiếm Khí Lăng Tiêu cười lớn, trước đó ta còn không tin ngươi chưa chơi đủ 5 trận, nhưng giờ thì ta đã tin. Chỉ dựa vào vài lời của ta mà suy luận ra nhiều thông tin như vậy, ngươi đúng là thiên tài. Nói xong, nụ cười trên mặt Kiếm Khí Lăng Tiêu bỗng tắt, thân sắc dần trở nên nghiêm túc, ánh mắt nhìn Tô Lăng cũng sắc bén hơn. Ngay sau đó, Kiếm Khí Lăng Tiêu nói, ta đã kiểm chứng được tài trí của ngươi, tiếp theo, hãy cho ta thấy thực lực của ngươi. Chờ một chút, nghe Kiếm Khí Lăng Tiêu nói vậy, Tô Lăng vội vàng giơ tay ra hiệu, cau mày hỏi, động thủ thì không vấn đề, nhưng trước hết hãy nói rõ, ngươi rốt cuộc là địch hay bạn? Dù đã biết hết mọi chuyện, Tô Lăng vẫn muốn giả vờ không biết để hỏi rõ chân tướng. Đây không phải vì lý do nào khác, mà là để thiết lập một chuỗi logic. Mặc dù Tô Lăng không cần sự trợ giúp của Kiếm Khí Lăng Tiêu, nhưng không có nghĩa là Kiếm Khí Lăng Tiêu hoàn toàn vô dụng, ngược lại, sự xuất hiện của Kiếm Khí Lăng Tiêu vẫn có chút tác dụng. Ít nhất, hắn có thể lợi dụng Kiếm Khí Lăng Tiêu để nói ra những thông tin mà hắn đã biết, từ đó hình thành một chuỗi logic thông tin hoàn chỉnh, lừa gạt trí tuệ nhân tạo của chính phủ siêu duy sát. Chỉ cần dùng chuỗi logic thông tin hoàn chỉnh để qua mặt trí tuệ nhân tạo của chính phủ siêu duy sát, thì sau này hắn có thể hiện năng lực tính toán không bỏ sót mà không bị coi là dữ liệu dị thường và bị bắt đi phân tích. Đồng thời, việc hắn hỏi như vậy cũng khiến hắn giống một người chơi chưa mở góc nhìn thượng đế, và trong mắt người chơi cấp S như Kiếm Khí Lăng Tiêu, trình độ thông minh của hắn vẫn nằm trong phạm trù người bình thường. Quả nhiên, nghe Tô Lăng hỏi, ánh mắt sắc bén của Kiếm Khí Lăng Tiêu dịu đi một chút, nhìn Tô Lăng với vẻ thất vọng, ta đã thể hiện rõ ràng như vậy, mà ngươi vẫn không phân biệt được ta là địch hay bạn, xem ra ta đã khen ngươi hơi sớm. Chính vì hành vi của ngươi, ta mới không phân rõ ngươi là địch hay bạn. Tô Lăng nhìn thẳng vào mắt Kiếm Khí Lăng Tiêu, nói, ngươi biết rõ nội tình của ta, nhưng không báo cho những người chơi khác của phe đỏ, mà lại đơn độc đến đây, điều này khiến ta cho rằng ngươi là bạn. Nhưng hành vi muốn thử thực lực của ta vừa rồi lại khiến ta cảm thấy ngươi là địch. Ngươi không thấy hành vi của mình rất mâu thuẫn sao? Ân, nghe Tô Lăng nói vậy, Kiếm Khí Lăng Tiêu khẽ giật mình, sau đó cau mày nói, ta muốn thử xem thực lực của ngươi, tại sao lại khiến ngươi cảm thấy ta là địch? Trong trò chơi này, ta bị phân vào phe xanh, đội chỉ có một người chơi, còn ngươi ở phe đỏ. Cho dù Leon bị loại, phe đỏ các ngươi vẫn còn 5 đội người chơi, trừ ngươi ra thì còn 4 đội khác. Tô Lăng nhìn Kiếm Khí Lăng Tiêu, nói, ngươi muốn thử thực lực của ta, chưa nói đến việc động tĩnh khi chúng ta chiến đấu có thể gây chú ý, từ đó làm lộ thân phận ngụy trang của ta. Mà lui một bước, cho dù không có động tĩnh, thì ngươi là người chơi cấp S, là một trong những cao thủ hàng đầu trong trò chơi hiện tại, ta nhất định phải dốc toàn lực khi chiến đấu với ngươi. Quyền cước đao kiếm không có mắt, đến lúc đó tranh đấu ắt sinh ra tiêu hao, ngươi thì thỏa mãn rời khỏi trò chơi này, bắt đầu ván tiếp theo, nhưng còn ta thì sao? Ta bị ngươi tiêu hao, đối phó với 4 đội người chơi còn lại, những thủ đoạn có thể sử dụng sẽ ít đi rất nhiều. Ngươi chắc chắn mình là bạn chứ không phải địch. Nói đến câu cuối, ánh mắt Tô Lăng đã tràn đầy nghi vấn. Mà nghe Tô Lăng nói vậy, Kiếm Khí Lăng Tiêu nhíu mày, chìm vào suy tư. Một lát sau, hắn mới áy náy nói, xin lỗi, chuyện này ta quả thực đã suy tính không chu toàn. Như vậy đi, lát nữa ngươi dùng một chiêu mạnh nhất để giết ta, để ta có thể nắm rõ thực lực của ngươi, như vậy là có thể báo cáo với bên thăm dò tiểu tổ. Nói xong, hắn bỗng nhiên giơ tay lên, hướng về phía Tô Lăng. Trong lòng bàn tay hắn có một vật nhỏ bằng cúc áo, đây là camera siêu nhỏ, bên trong ta đã quay lại hình dáng của cung bản và Wigander ở thế giới này, ngươi tự cân nhắc xem nên lợi dụng thế nào. Còn về 2 đội người chơi còn lại, cung bản bọn hắn đã dùng thẻ định vị để thử, không phải người chơi cấp S, chắc là cấp A. Cái này chỉ có thể dựa vào ngươi tự tìm, người chơi cấp A quá nhiều, chúng ta không thể dùng thẻ định vị để xác định từng người. Nói xong, để thể hiện thiện ý, hắn không ném vật đó, mà từ từ cúi xuống,
đặt nó xuống đất. Nhìn dáng vẻ của kiếm khí Lăng Tiêu, Tô Lăng nói, bây giờ ta tin ngươi là bạn chứ không phải địch. Kiếm khí Lăng Tiêu nghe vậy, mỉm cười, tốt, tiếp theo ngươi còn có gì muốn hỏi, cứ hỏi đi. Nghe vậy, Tô Lăng cũng không khách khí, lập tức hỏi rất nhiều vấn đề có thể giúp hắn hình thành chuỗi logic thông tin hoàn chỉnh. Khoảng hơn 10 phút sau, ta hỏi xong rồi. Tô Lăng nhìn kiếm khí Lăng Tiêu, nói. Kiếm khí Lăng Tiêu nghe xong, gật đầu, hỏi xong thì động thủ đi, trận này thất bại, ta phải nhanh chóng mở trận tiếp theo, tránh để bị các người chơi cấp S khác bỏ lại. Tô Lăng nghe vậy, cũng không nói nhảm. Dưới ánh mắt nhìn thẳng của kiếm khí Lăng Tiêu, hắn đột nhiên búng tay. Bốp, ánh mắt kiếm khí Lăng Tiêu nhìn Tô Lăng trong nháy mắt thất thần. Mà nắm bắt khoảnh khắc thất thần này, Tô Lăng bỗng nhiên vút một cái, trong nháy mắt đã đến trước mặt kiếm khí Lăng Tiêu. Ô ô ô ô. Tiếng còi cảnh sát vang vọng trên đường phố Manhattan, New York. Từng chiếc xe cảnh sát đỗ gần quảng trường thời đại, giăng dây cảnh giới, đám đông đứng bên ngoài xem, từng nhân viên cảnh sát giữ gìn trật tự, thám tử và cảnh sát trưởng ở bên trong dây cảnh giới, xem xét những thi thể bị chém thành nhiều mảnh, máu tươi và tàn chi vương vãi. Cùng lúc đó, trên không trung New York, 3 chiếc trực thăng liên tục bay lượn tuần tra. Đèn pha liên tục chiếu vào những con hẻm tối tăm, tìm kiếm bóng dáng hung thủ. Các tòa soạn báo địa phương cũng nhanh chóng đến hiện trường, phỏng vấn và đưa tin về vụ án xảy ra ở quảng trường thời đại. Xin chào, xin hỏi lúc vụ án xảy ra anh có ở hiện trường không? Có thấy ai là hung thủ không? Các phóng viên phỏng vấn đám đông đang vây xem hiện trường. Mà câu trả lời của những người này cũng rất đa dạng. Xin lỗi, tôi không thấy, tôi chỉ đột nhiên nghe thấy tiếng thét chói tai từ bên này truyền đến, sau đó mới đến xem. Eric vĩ đại muôn năm. Tôi thấy, hung thủ là một người da đen, hắn cầm Gatling bắn điên cuồng vào đám đông. Cái gì? Người chết đều bị lợi khí giết chết? À, vậy thì tôi không thấy. Tôi thề, tôi thật sự đã thấy, kẻ chém người là một người da trắng. Hắn cầm một con dao thái, cứ như vậy vung lên, một đạo kiếm khí màu trắng liền bay ra. Gã này rõ ràng là say rượu, người da trắng, dao thái, còn có kiếm khí, 3 thứ của 3 quốc gia khác nhau mà các ngươi cũng tin. Giữa thanh thiên bạch nhật, hành hung trước mặt mọi người, nhất là ở khu Manhattan, gần quảng trường thời đại, một công trình mang tính biểu tượng, đây gần như là tát thẳng vào mặt Eric. Bởi vậy, gần như toàn bộ lực lượng cảnh sát khu Manhattan đều được huy động. Vì thế, còn có cả trực thăng, thề phải tìm ra hung thủ. Tuy nhiên, trong khi New York huy động lực lượng truy bắt hung thủ, hai hung thủ Cung Bản và Wigander đã sớm rời khỏi New York, ở vùng ngoại ô. Dưới cầu Brooklyn, bên bờ sông, Cung Bản và Wigander đã thay quần áo, đang đứng bên bờ sông, ngắm nhìn 3 chiếc trực thăng đang bay lượn trên không trung Manhattan phía đối diện. Tuy nhiên, mặc dù đã thoát khỏi cuộc truy bắt, nhưng sắc mặt của cả Cung Bản và Wigander đều không tốt. Cái tên rác rưởi người Viêm Quốc kia đã khiến bọn họ thất bại ngay từ đầu. Kế hoạch tốt nhất ban đầu là 3 người chơi cấp S của phe đỏ sẽ bí mật gặp mặt, sau đó bố trí một sát cục, cùng nhau phục kích đội người chơi duy nhất của phe xanh. Nhưng bây giờ, tất cả đều bị tên rác rưởi người Viêm Quốc kiếm khí Lăng Tiêu phá hỏng. Bọn họ không những không thể bố trí sát cục, mà còn bị Eric, một trong những quốc gia lớn nhất thế giới này, truy nã. Quảng trường thời đại là một nơi phồn hoa náo nhiệt như vậy, không cần nghĩ cũng biết chắc chắn có camera giám sát độ phân giải cao, ghi lại hình dáng của bọn họ. Ngoài ra, bọn họ còn có khả năng lớn sẽ bị người chơi phe xanh biết mặt. Dù sao, tên kiếm khí Lăng Tiêu kia đã lựa chọn phản bội phe đỏ, chắc chắn sẽ tiết lộ thông tin của bọn họ cho phe xanh. Đây cũng là nguyên nhân khiến sắc mặt Cung Bản và Wigander khó coi. Tiếp theo làm thế nào? Nhìn 3 chiếc trực thăng đang bay lượn trên không trung Manhattan, không ngừng bật đèn pha, Wigander nhíu mày hỏi Cung Bản bên cạnh. Cung Bản mặt mày âm trầm, liếc nhìn hắn, nói, ngươi có ý kiến gì? Wigander vẫn trao mày, nói, kiếm khí Lăng Tiêu đã lựa chọn phản bội chúng ta, phe đỏ, như vậy hắn có khả năng lớn là đã có hiểu biết về người của phe xanh mới dám làm như vậy. Ít nhất, hắn hẳn là đã đoán được đội người chơi kia của phe xanh, hẳn là người của Viêm Quốc. Ta thậm chí còn nghi ngờ, ID Tô Lăng duy nhất đang hiển thị hiện tại của phe xanh chính là manh mối để hắn đưa ra phán đoán này. Nếu đúng như vậy, Tô Lăng này rất có thể không phải là người chơi gà mờ mà phe xanh tìm đến để cân bằng độ khó của trò chơi, mà là một cao thủ thực sự. Đương nhiên, đây chỉ là suy đoán của ta chưa từng thấy ID này trên bảng xếp hạng cấp S và cấp A, cho nên xác suất này không lớn. Tình thế hiện tại của chúng ta không tốt lắm, chắc chắn không thể quay về nơi cũ để phát triển, nếu không sẽ không còn cơ hội. Ta cảm thấy, việc chúng ta cần làm nhất bây giờ là tiến hành một đợt tiêu hao đối với người chơi phe xanh. Chỉ có như vậy, chúng ta mới có cơ hội để thở và có cơ hội để thắng. Ngươi thấy thế nào? Nói đến câu cuối, Wigander nhìn Cung Bản. Cung Bản nghe hắn nói xong, trầm giọng nói, đạo lý này ta đương nhiên hiểu, vấn đề là chúng ta bây giờ không biết cao thủ của phe xanh rốt cuộc là ai. ID Tô Lăng đang lộ diện này có thể giống như ngươi nói, chính là cao thủ của phe xanh, nhưng ngươi cũng đã nói, không thấy ID này trên bảng xếp hạng cấp S và cấp A, khả năng lớn là không phải, hắn không thể nào là một kẻ chưa chơi đủ 5 trận mà lại là cấp S chứ. Độ khó của trò chơi này, những người chơi cấp S như ngươi và ta hiểu rõ nhất.
Không có chuyện có người chỉ điểm, hoặc là xem hướng dẫn là có thể dễ dàng thông quan và đạt được đánh giá cao. Hiện tại, cách duy nhất để chúng ta có thể tiến hành tiêu hao đối với đội người chơi phe xanh là định vị Tô Lăng này, sau đó bắt hoặc giải quyết hắn. Nhưng điều này rất có thể sẽ rơi vào bẫy của phe xanh, nếu Tô Lăng này chỉ là một người chơi gà mờ, cao thủ của phe xanh là người khác, thì việc ID Tô Lăng này lộ diện rất có thể là do đối phương cố ý, vì muốn dùng Tô Lăng này làm mồi nhử để chúng ta định vị ra vị trí của hắn, sau đó đến bắt hoặc giải quyết hắn, từ đó bước vào cái bẫy mà cao thủ phe xanh kia đã bố trí cho chúng ta. Điểm này ngươi không nghĩ ra sao? Hay là ngươi đang thăm dò xem ta có nghĩ đến điểm này không, muốn lừa ta đi dò đường? Nói xong, cung bản nhìn Wigander với ánh mắt bất thiện. Xem ra người chơi cấp S quả thực không ngu ngốc. Wigander thầm oán, định ngụy biện, nhưng đúng lúc này, người chơi kiếm khí Lăng Tiêu đã bị người chơi Tô Lăng loại khỏi cuộc chơi. Một thông báo loại trừ hiện ra trước mắt hai người. Hai người cùng nhau sững sờ. Một lúc sau, sắc mặt cung bản lại càng âm trầm, mắng, cái tên ngu ngốc này. Nhanh vậy sao? Wigander thì lẩm bẩm. Hai người biết kiếm khí Lăng Tiêu sẽ đi tìm người của phe xanh để tự sát sau khi chia tay bọn họ, nhưng không ngờ lại nhanh như vậy. Wigander nghiêm mặt nói, bây giờ không phải là lúc để nội chiến, chúng ta phải hành động ngay. Phe đỏ đã loại hai người chơi cấp S, vừa hay bây giờ tướng mạo của chúng ta cũng đã lộ, trực tiếp để lại một chút thông tin của thế giới thực, để hai đội người chơi khác đến tìm chúng ta là được. Để bọn họ đi bắt Tô Lăng, nếu đối phương là cao thủ phe xanh dùng để làm mồi nhử, vậy thì để hai đội người chơi kia chủ động dẫm bẫy. Chúng ta ở bên cạnh trước hết xác định thân phận của cao thủ phe xanh, sau đó sẽ tự mình ra tay. Cung bản cũng không so đo chuyện Wigander thăm dò trước đó, gật đầu nói, nếu đã lộ, vậy thì tiếp theo có thể trực tiếp vận dụng thế lực mà chúng ta đã phát triển hơn một năm nay, phái người bắt Tô Lăng này để thử nghiệm, xem có phải là bẫy hay không. Wigander nghe vậy, cũng gật đầu. Hai người đạt được nhất trí, nhanh chóng hành động. Cung bản hành động trước, hắn trong trò chơi này đóng vai một người da trắng, mặc dù không phải người Eric, nhưng cũng là người của một quốc gia cùng một châu lục. Hắn trực tiếp gọi điện thoại cho thế lực mà mình đã phát triển hơn một năm, phân phó bên kia phái người đến New York và tìm kiếm sát thủ trong thế giới ngầm của thế giới này. Wigander cũng làm tương tự. Rất nhanh, chỉ trong vòng 2-3 ngày, thế lực mà hai người đã mượn sức hoặc xây dựng ở thế giới này trong hơn một năm nay, lập tức có phản hồi. Hai bên đều phái người đến New York và tuyên bố một khoản tiền thưởng bí mật trong thế giới ngầm, chiêu mộ sát thủ. Tuy nhiên, trong 2-3 ngày này, hình dáng của hai người cũng được phát sóng liên tục trên các đài truyền hình lớn của New York, bị truy nã. Đương nhiên, đối với bọn họ mà nói, đây không phải là vấn đề. Người chơi cấp S nắm giữ rất nhiều kỹ năng, hai người tùy tiện cải trang một chút, cảnh sát New York trong thời gian ngắn căn bản không thể tìm ra bọn họ. Sau khi mọi thứ đã sẵn sàng, hai người lập tức tập hợp lực lượng, chuẩn bị thử bắt Tô Lăng. Nhưng mà, khi bọn họ lại sử dụng thẻ định vị để định vị người chơi phe xanh tên là Tô Lăng này, ngạc nhiên phát hiện, Tô Lăng này, người mà 2 ngày trước còn ở ngoại ô New York, lại đột nhiên chạy đến cổ quốc phương Đông của thế giới này. Hai người lập tức trợn mắt há mồm. Làm sao có thể? Ngoại ô New York, trong một khu rừng hoang vắng. Vì muốn tránh lệnh truy nã, mấy ngày nay cung bản và Wigander phần lớn thời gian đều ẩn náu trong rừng núi hoang vắng ở ngoại ô, chỉ khi cần tiếp tế vật tư mới cải trang để vào New York. Sau mấy ngày dao động, hai người đã gọi tất cả những người có thể gọi được trong thế lực mà mình đã phát triển hơn một năm qua đến New York. Chỉ chờ ra lệnh một tiếng, những người này sẽ hành động, thử bắt người chơi phe xanh có ID là Tô Lăng kia. Nhưng khi cung bản lại lấy ra một tấm thẻ định vị để khóa vị trí của Tô Lăng kia, lại thấy đối phương đã vượt qua châu lục, chạy đến một bán cầu khác. Nhìn bản đồ định vị hiện ra sau khi sử dụng thẻ định vị, khoảng cách rất xa giữa hai bên, cung bản không khỏi há hốc mồm. Thế nào? Phát giác được sự khác thường của cung bản, Wigander vội vàng hỏi. Cung bản nghe vậy, lúc này mới như tỉnh mộng, quay đầu nhìn hắn, trầm giọng nói, Tô Lăng này không ở Eric mà đã chạy đến cổ quốc phương Đông. Cái gì? Nghe cung bản nói, Wigander lập tức ngây người tại chỗ, khó tin nói, làm sao có thể? 2 ngày trước chúng ta mới dùng thẻ định vị để xác nhận vị trí của hắn, ngay gần ngoại ô New York, làm sao có thể đột nhiên chạy đến cổ quốc phương Đông? Tuyệt đối không thể. Có chút không chấp nhận được sự thật này, Wigander có chút kích động. Sau khi hai người xác định kế hoạch, vừa dao động người, vừa thương lượng chuyện định vị Tô Lăng. Đầu tiên, bọn họ phải xác định vị trí hiện tại của Tô Lăng, sau đó mới có thể triệu tập lực lượng ở gần đó. Cuối cùng trước khi chuẩn bị hành động, sẽ định vị lại một lần, rồi mới triển khai hành động. Tổng cộng 2 lần định vị, cần 2 tấm thẻ định vị, bởi vì thẻ định vị có thời hạn, không thể liên tục định vị và hiển thị hành tung của mục tiêu. Cho nên, cũng không có gì phải tranh, mỗi người ra một tấm. Vì trước đó đã ké cung bản 3 tấm thẻ định vị, nên lần này, Wigander sẽ ra tấm thẻ định vị đầu tiên, cung bản ra tấm thẻ định vị trước khi chuẩn bị hành động. Mà lần định vị đầu tiên, Wigander đã thấy Tô Lăng ở ngay ngoại ô New York. Đây cũng là nguyên nhân bọn họ gọi người đến New York. Không ngờ, lần định vị trước khi chuẩn bị hành động này, đối phương lại chạy đến cổ quốc phương Đông. Nói cách khác, bọn họ làm ầm ĩ nửa ngày, kết quả là công cốc, còn lãng phí mỗi người một tấm thẻ định vị. Đối với Wigander vốn đã nghèo,
Điều này thật sự là không thể chấp nhận được. Ngươi hỏi ta làm sao biết? Nhìn dáng vẻ kích động của Wigander, cung bản tức giận trả lời. Hai bên vốn là đồng đội tạm thời trong trò chơi này, trước đó căn bản chưa từng gặp mặt, cho nên đội ngũ tạm thời được thành lập cũng không kiên cố. Không xảy ra vấn đề thì không sao, một khi xảy ra vấn đề, mọi người đều không có sắc mặt tốt. Thậm chí, vì khi sử dụng thẻ định vị, chỉ có bản thân mới có thể nhìn thấy vị trí, mà trước đó Wigander lại nhiều lần thăm dò và tỏ ra nghèo kiết xác. Cung bản cũng nghi ngờ gã này rốt cuộc có sử dụng thẻ định vị để định vị Tô Lăng hay không. Dù sao, làm sao có thể trùng hợp như vậy, Tô Lăng kia 2 ngày trước còn ở New York, hôm nay lại đột nhiên chạy đến cổ quốc phương Đông. Đối phương không có khả năng biết trước, làm sao có thể tránh né hành động của bọn họ một cách chính xác như vậy. Nghĩ đến đây, cung bản nhìn Wigander với ánh mắt càng thêm bất thiện. Mà Wigander, người có trí tuệ hơn người, nhìn thấy ánh mắt bất thiện của cung bản, nhanh chóng hiểu rõ suy nghĩ của đối phương. Lúc này, hắn chau mày, kích động nói, ngươi đừng tưởng rằng ta lại ké thẻ của ngươi. Ta 2 ngày trước quả thực đã sử dụng thẻ định vị để khóa vị trí của Tô Lăng kia, trời mới biết hắn làm sao có thể đột nhiên nổi điên chạy đến cổ quốc phương Đông. Ta không nói ngươi ké thẻ, cung bản lạnh nhạt trả lời. Vốn đã đau lòng vì tấm thẻ định vị kia, Wigander thấy dáng vẻ này của cung bản, làm sao có thể chịu được sự oan uổng này, lập tức cũng lạnh giọng nói, tùy tiện đi. Nếu mọi người không có sự tin tưởng, vậy thì mạnh ai nấy làm. Hắn cũng là người chơi cấp S, đã nhận được siêu duy năng lượng và sử dụng nó để cường hóa bản thân trong hiện thực, tự cho mình cao hơn người chơi bình thường và người thường. Mặc dù trước sức mạnh của quốc gia, sự cường hóa này của hắn không đáng kể, sau khi bị chính phủ Sanskrit hợp nhất, cũng vì dòng giống mà bị đối xử bất công, nhưng hắn vẫn có sự kiêu ngạo của riêng mình. Cung bản không phải là chính phủ của quốc gia khác, hắn tự nhiên sẽ không làm khó mình. Được, vậy chúc ngươi may mắn, cùng là người chơi cấp S, cung bản tự nhiên cũng có tính khí của mình. Wigander đã nói đến mức này, hắn tự nhiên sẽ không giữ lại. Sau đó, hai người rời khỏi khu rừng hoang vắng này, bắt đầu hành động riêng. Bởi vì ký chủ đột ngột rời đi, cung bản và Wigander nảy sinh bất đồng, cuối cùng mỗi người một ngả, lựa chọn hành động riêng. Một đoạn văn bản hiện ra trong đầu phản hồi. Trên không trung cao hàng ngàn dặm, trong khoang hạng nhất của máy bay, Tô Lăng nằm dựa trên chiếc ghế rộng, trên tay cầm một cuốn sách về di truyền học, đang chăm chú đọc. Ngoài cửa sổ bên cạnh hắn là một bầu trời xanh thẳm, phía dưới máy bay là một tầng mây trắng gần như bao phủ tất cả. Thỉnh thoảng máy bay bay qua nơi mây trắng tương đối thưa thớt, liền có thể nhìn thấy một vùng biển rộng mênh mông dưới mây trắng. Giờ phút này, hắn đang trên chuyến bay từ Eric đến cổ quốc phương Đông. Xung quanh hắn là Vương Tĩnh Văn và Tiểu Điệp, mỗi người ngồi trên một chiếc ghế nằm giống như hắn. Khoang hạng nhất rất rộng rãi, không gian hoạt động rất lớn, các tiện nghi giải trí trên ghế cũng rất đầy đủ. Lúc này, Tiểu Điệp đang chăm chú xem một bộ phim hoạt hình, còn Vương Tĩnh Văn thì đang tĩnh tu thanh tĩnh công như thường lệ. Có Vương Tĩnh Văn ở bên cạnh tu luyện thanh tĩnh công, Tô Lăng, người học lỏm, tự nhiên không thể luyện theo. Hơn nữa, thanh tĩnh công của hắn hiện tại đã đạt đến bình cảnh, luyện cũng không thể tăng thuộc tính tinh thần chi bằng đọc sách, mở mang trí tuệ. Dựa theo thông tin xem xét kinh nghiệm sống của Vương Tĩnh Văn, tu hành của thần niệm môn là như vậy. Tu luyện thanh tĩnh công gặp bình cảnh, tinh thần không thể tăng lên nữa, thì cần đọc sách khai trí, tức là tăng trí lực. Chỉ có điều, đọc sách để tăng trí lực rất chậm, muốn có cảm giác tăng lên rõ ràng, đều phải tính bằng đơn vị thời gian là 10 năm, hơn nữa bản thân cũng khó có thể nhận ra. Trong tình huống này, người bình thường rất khó kiên trì. Đương nhiên, Tô Lăng là người chơi, có hệ thống hỗ trợ ghi lại sự tăng lên rất nhỏ khi đọc sách hàng ngày, cũng không nhàm chán. Tuy nhiên, tốc độ tăng trí lực bằng cách đọc sách quả thực quá chậm. May mắn thay, Tô Lăng xem sách về di truyền học, không phải chủ yếu để tăng trí lực, mà là để hiểu rõ hơn về giai đoạn thứ 2 của tiến hóa giả. Về phần thông tin phản hồi trong đầu, cung bản và Wigander bất đồng và tách ra, Tô Lăng cũng không cảm thấy bất ngờ. Trong trò chơi thế giới này, mô hình nhân vật nhà khoa học quái dị của hắn không ảnh hưởng đến phương thức tiến hành trò chơi của hắn, mà sau khi hỏi kiếm khí lăng tiêu để bổ sung chuỗi logic thông tin, đối phó với cung bản và Wigander, hai người chơi cấp S này, hắn có thể tùy ý hành động, vận dụng thông tin toàn chi để tiến hành các thao tác từ xa. Cho nên, cung bản và Wigander, đến người còn chưa gặp, đã bị hắn dùng việc đột ngột rời khỏi New York để châm ngòi, dẫn đến bất đồng. Tất cả những điều này chỉ đơn giản là lợi dụng chênh lệch thời gian sử dụng thẻ định vị của hai người. Đương nhiên, phương pháp này chỉ có Tô Lăng, người có năng lực bản thân toàn chi, mới có thể sử dụng, những người khác không thể dùng được. Mà hành vi rời đi của hắn, cũng vì sự sắp đặt của Vương Tĩnh Văn, rất phù hợp với logic, sẽ không bị trí tuệ nhân tạo của chính phủ siêu duy sát phán định là dữ liệu dị thường. Tình huống của hai bên được Tô Lăng kết hợp hoàn hảo với nhau. Tiếp theo, hắn có thể ở đây lợi dụng tinh thần bí động của thần niệm môn để tăng thuộc tính tinh thần, sau đó thử phát triển năng lực của giai đoạn thứ 2 của tiến hóa giả. Về phần New York, hắn cũng đã để lại Kevin Roderick, quân cờ này, để đấu với cung bản và Wigander. Nghĩ đến đây, Tô Lăng không nghĩ nhiều nữa, tiếp tục chăm chú đọc sách. Mấy tiếng sau, máy bay bắt đầu hạ cánh. Đây chính là sơn môn của thần niệm môn sao? Tô Lăng đứng dưới chân một ngọn núi lớn nguy nga, ngẩng đầu nhìn đỉnh núi cao vút, nhíu mày hỏi.
Đây là ngày thứ hai sau khi đến cổ quốc phương Đông. Sau khi bọn họ đáp chuyến bay từ Eric đến cổ quốc phương Đông, lúc đó đã là buổi tối, không tiện đi đường nên đã nghỉ ngơi một đêm ở kinh đô. Sau đó, sáng sớm hôm sau, Vương Tĩnh Văn đã dẫn hai người rời khỏi kinh đô bằng xe, đi đường vòng vèo, cuối cùng đến chân ngọn núi cao vút này ở phía nam của cổ quốc phương Đông. Tô Lăng mặc dù đã nhìn trộm được địa điểm của thần niệm môn từ thông tin kinh nghiệm sống của Vương Tĩnh Văn, nhưng ngoài mặt tự nhiên phải làm ra vẻ, vì hoàn cảnh mà nhíu mày hỏi một phen. Mà nghe hắn hỏi xong, Vương Tĩnh Văn bên cạnh mỉm cười gật đầu, đúng vậy, đây chính là sơn môn của thần niệm môn. Mặc dù môn nhân của thần niệm môn đã sớm có học trò khắp thiên hạ, người của các ngành các nghề đều có, nhưng Tiểu Điệp muốn chân chính tu hành lực lượng tinh thần, vẫn phải đến đây. Bởi vì nơi này có bí mật bất truyền của thần niệm môn chúng ta. Nói đến đây, cô không nói tiếp, giữ lại một chút bí ẩn. Tô Lăng tự nhiên biết, Vương Tĩnh Văn đang nói đến tinh thần bí động, thứ có thể nhanh chóng tăng lực lượng tinh thần. Nhưng Tiểu Điệp, người được hộ tống, lại không biết. Bởi vậy, nghe Vương Tĩnh Văn nói, cô không khỏi tò mò hỏi, sư phụ, bí mật bất truyền của thần niệm môn chúng ta là gì vậy? Sau khi quyết định theo Vương Tĩnh Văn học thôi miên, Tiểu Điệp đã đổi cách xưng hô với Vương Tĩnh Văn thành sư phụ. Trên đường đi, Tiểu Điệp đã hỏi rất nhiều về thôi miên, về thần niệm môn, Vương Tĩnh Văn cũng đều kiên nhẫn giải đáp. Mặc dù mới có mấy ngày, chưa bồi dưỡng được tình cảm sâu sắc, nhưng hai người ở chung coi như không tệ. Vương Tĩnh Văn nghe Tiểu Điệp hỏi, mỉm cười, đợi khi lực lượng tinh thần của con tu hành đến một trình độ nhất định, tự nhiên sẽ biết. Dứt lời, cô nhìn Tô Lăng, nói, đi thôi, đã đến khu vực của thần niệm môn ta rồi, không bằng lên đó ngồi một chút. Tô Lăng lấy lý do xác nhận địa chỉ của thần niệm môn để đi theo. Hiện tại địa chỉ đã được xác định, theo lý mà nói, hắn nên yên tâm trở về. Tuy nhiên, hướng tới tinh thần bí động, Tô Lăng đương nhiên sẽ không đi như vậy. Cho dù Vương Tĩnh Văn không mở lời mời, hắn cũng sẽ tìm lý do khác để vào thần niệm môn xem xét. Huống chi hiện tại Vương Tĩnh Văn đã chủ động mời, hắn tự nhiên không nói gì mà lựa chọn ngầm đồng ý. Đương nhiên, việc Vương Tĩnh Văn chủ động mời cũng nằm trong dự liệu của hắn, dù sao, mình là cơ duyên nhân mà đối phương muốn tìm. Mà Vương Tĩnh Văn thấy Tô Lăng không phản đối, trong lòng không khỏi vui mừng. Cô thật sự có chút lo lắng Tô Lăng sẽ trở về sau khi đến chân núi. May mắn thay, điều này đã không xảy ra. Sau đó, ba người men theo đường núi lên núi. Ngọn núi nơi thần niệm môn tọa lạc, được xây dựng rất tốt, giống như một khu du lịch. Đường núi là những bậc thang đá, có hàng rào, đồng thời không dốc, cỏ dại và rác rưởi cũng không mọc đầy, chất đầy đường núi, hiển nhiên là có người định kỳ quét dọn và tu sửa. Tuy nhiên, có chút kỳ lạ là không có người đến đây, trên đường đi rất ít người qua lại, căn bản không thấy người khác. Về việc này, Tô Lăng không hề thấy lạ. Môn phái này am hiểu thôi miên, nếu có người ngoài ý muốn đến đây, chỉ cần một cái thôi miên là có thể đuổi đi. Thậm chí, họ còn có thể thôi miên những nhân vật lớn ở thành phố lân cận hoặc những nhân vật quyền lực của hội đồng, để ngăn chặn việc tuyên truyền về nơi này, vì vậy việc không có ai đến cũng là điều bình thường. Rất nhanh, Tô Lăng cùng hai người đồng hành đã leo được một quãng đường đáng kể. Trong khoảng thời gian này, người mệt nhất lại là Vương Tĩnh Văn, người của thần niệm môn. Bởi vì chỉ tu luyện tinh thần, không rèn luyện thân thể, thể chất của Vương Tĩnh Văn chỉ như người bình thường. Về phần Tô Lăng thì không cần nói, ngay cả Tiểu Điệp, dưới sự huấn luyện khắc nghiệt của Tô Lăng hơn một năm qua, thể lực cũng đã vượt trội hơn người thường. Vì vậy, trên đoạn đường này, người mệt mỏi thở hổn hển lại là Vương Tĩnh Văn. Tuy nhiên, Tô Lăng và Tiểu Điệp không nói gì, việc Vương Tĩnh Văn đi chậm lại, ngược lại có thể giúp họ quan sát kỹ cảnh vật xung quanh. Nhất là Tô Lăng, ánh mắt hắn thỉnh thoảng lại lướt qua một ngọn núi nào đó, không ngừng giả vờ thản nhiên quan sát ngọn núi này, mong muốn nhìn ra bí mật của nó. Theo như hắn thấy, trong thông tin kinh nghiệm sống của Vương Tĩnh Văn, tinh thần bí động nằm ngay trên ngọn núi này. Đáng tiếc, vì khoảng cách quá xa, lại thêm vẻ ngoài của ngọn núi này thực sự không có gì đặc biệt, Tô Lăng đã quan sát rất nhiều lần mà không có bất kỳ phát hiện nào. Xem ra vẫn phải tự mình đi vào bên trong mới được. Thầm nghĩ trong lòng, Tô Lăng ngoài mặt vẫn tiếp tục theo Vương Tĩnh Văn và Tiểu Điệp cùng nhau lên núi. Không lâu sau, ba người lại leo thêm một quãng đường, cuối cùng đã đến lưng chừng núi. Nhưng đúng lúc này, đột nhiên, vù, Tô Lăng cảm giác được có thứ gì đó bỗng nhiên giáng xuống, tập trung về phía ba người họ. Cùng lúc đó, trong đầu hắn, năng lực bản thân toàn chi cũng lập tức phản hồi một dòng thông tin. Ký chủ nhận được sự chú ý của ý thức Từ Thanh Sơn, môn chủ thần niệm môn, giữa hai bên sinh ra liên hệ, thông tin nhân sinh của Từ Thanh Sơn tự động sao chép, cập nhật hoàn tất. Từ Thanh Sơn, nam, người da vàng, 56 tuổi, người Thanh Thành, nghề nghiệp môn chủ, góa vợ. Ý thức chú ý. Lần trước Tô Lăng nhận được phản hồi tương tự, là ở thế giới trước, vị giáo hoàng xuyên không chu chiếu. Nhưng khi đó, vị giáo hoàng xuyên không chu chiếu kia, phải đến khi hắn đến trước cửa thần điện thánh đình mới truyền đến ý thức chú ý. Nhưng bây giờ, hắn mới chỉ đến lưng chừng núi, vậy mà đã thu hút sự chú ý của ý thức Từ Thanh Sơn, môn chủ thần niệm môn. Điều này có phải đại diện cho việc ý thức tinh thần của Từ Thanh Sơn còn mạnh hơn cả vị giáo hoàng xuyên không chu chiếu kia? Ý nghĩ này nhanh chóng lướt qua trong lòng Tô Lăng. Nhưng một lúc sau, hắn không còn tâm trí để chú ý đến điều này. Bởi vì, thông tin kinh nghiệm sống của Từ Thanh Sơn, vị trưởng môn thần niệm môn này, trong nháy mắt lướt qua trong đầu hắn.
Chính sự lướt qua này đã khiến Tô Lăng phát hiện ra một số thông tin khiến hắn kinh ngạc. Một trong số đó là khi lực lượng tinh thần mạnh đến một ngưỡng nhất định, lượng biến sẽ dẫn đến chất biến, khiến lực lượng tinh thần vô hình sinh ra một loại lực lượng mới có thể trực tiếp ảnh hưởng đến hiện thực. Mà loại lực lượng mới này được gọi là niệm lực. Thần niệm, đây chính là niệm trong thần niệm. Hóa ra lực lượng tinh thần tiến giai thuế biến là niệm lực à? Từ thông tin kinh nghiệm sống của Từ Thanh Sơn, nhìn thấy thông tin này, Tô Lăng vừa kinh ngạc, vừa không khỏi suy tư. Trước đó hắn đã suy đoán lực lượng tinh thần tăng lên là giai đoạn thứ 3 của tiến hóa giả trong thế giới này, nhưng lại cảm thấy mơ hồ. Nếu chỉ là tăng lên tinh thần, có được năng lực thôi miên, dường như không có sự tăng lên mang tính chất biến đổi. Mặc dù sau khi lực lượng tinh thần mạnh mẽ, có thể thôi miên đối phương trước khi tiến hóa giả giai đoạn thứ nhất và thứ hai kịp áp sát. Nhưng xét cho cùng, phương diện thân thể vẫn quá yếu, ví dụ như Vương Tĩnh Văn, tuy có năng lực thôi miên mạnh mẽ, nhưng nếu không cẩn thận bị tiến hóa giả áp sát hoặc đánh lén, thì sẽ bị giết ngay lập tức. Hơn nữa, sự tăng lên về phương diện tinh thần dường như không có mối liên hệ lớn với giai đoạn thứ nhất và thứ hai của tiến hóa giả. Bởi vậy, Tô Lăng kỳ thực không quá chắc chắn việc tăng lên phương diện tinh thần chính là giai đoạn thứ 3 của tiến hóa giả. Trước đó hắn đã nhìn thấy những người tiến hóa dị năng của cục chỉnh đốn, còn suy đoán dị năng có phải mới là giai đoạn thứ 3 của tiến hóa giả hay không. Nhưng sau khi xem thông tin kinh nghiệm sống của Yên và những người khác, hắn phát hiện con đường thu được dị năng của những người tiến hóa dị năng này đều khác nhau. Rất nhiều đều có chút kỳ quái, hơn nữa còn có tác dụng phụ tiềm ẩn, cho nên cũng không quá chắc chắn. Nhưng bây giờ, từ thông tin kinh nghiệm sống của Từ Thanh Sơn, thấy được lực lượng tinh thần tăng lên đến một ngưỡng nhất định, lượng biến dẫn đến chất biến, từ đó lột xác thành niệm lực, Tô Lăng cuối cùng đã tin chắc, phương hướng tăng lên của lực lượng tinh thần chính là giai đoạn thứ 3 của tiến hóa giả. Bởi vì sự tăng lên về phương diện tinh thần là thứ mà tiến hóa giả có thể trực tiếp tiếp xúc sau khi phát triển giai đoạn thứ 2. Nhưng dị năng thì không. Ít nhất sau khi Tô Lăng xem qua những người tiến hóa dị năng của cục chỉnh đốn như Yên, tạm thời không phát hiện ra dị năng của họ được phát triển thông qua một phương thức cụ thể nào, mà đã không phải là thứ mà tiến hóa giả giai đoạn thứ 2 có thể trực tiếp tiếp xúc, vậy thì dị năng cơ bản có thể loại trừ khỏi phương hướng tiến hóa biến dị giai đoạn thứ 3. Tuy nhiên, việc lực lượng tinh thần tăng lên đến một ngưỡng, lượng biến dẫn đến chất biến, từ đó lột xác ra niệm lực, phát hiện này chỉ là một trong những sự kiện kinh ngạc mà Tô Lăng phát hiện ra từ thông tin kinh nghiệm sống của Từ Thanh Sơn, môn chủ thần niệm môn. Còn có một điểm lại càng khiến Tô Lăng kinh ngạc hơn. Đó chính là tinh thần bí động trong thần niệm môn, sở dĩ có thể nhanh chóng tăng lực lượng tinh thần, không phải là do tinh thần bí động đặc biệt đến mức nào, mà là hoàn toàn đến từ một vật phẩm thần bí. Tinh thần bí động chẳng qua chỉ là môi trường ức chế lực lượng thần bí phát ra từ vật phẩm thần bí đó mà thôi. Nhìn thấy thông tin này, Tô Lăng, người đã trải qua 4 trò chơi thế giới, phản ứng đầu tiên trong đầu chính là duy khí. Chỉ có duy khí mới có thể có công năng như vậy. Dù sao thần niệm môn có lịch sử lâu đời, tinh thần bí động đối với sự tăng lên của đệ tử trong môn phái không phải là 1-2 lần, mà là vô số lần. Đây không phải là vật phẩm dùng một lần như trái cây thuộc tính của thế giới trước, mà là liên tục, không suy giảm. Tuy nhiên, duy khí thần kỳ với tác giả chi bút và thần ngôn diện làm tham khảo, hẳn là còn vượt xa như vậy mới đúng. Tác giả chi bút và thần ngôn diện cơ bản đều là những tồn tại có thể sửa đổi quy tắc của thế giới. So sánh ra, công năng của vật phẩm thần bí này của thần niệm môn dường như lại ít hơn nhiều. Điều này không khỏi khiến Tô Lăng do dự về suy đoán này. Nhưng bất kể thế nào, sau khi hiểu rõ phương pháp tăng nhanh tinh thần của thần niệm môn không phải đến từ tinh thần bí động, mà là từ vật phẩm thần bí có khả năng là duy khí, trong lòng Tô Lăng lập tức lại có ý tưởng mới. Đương nhiên, ngoài mặt, hắn không biểu hiện ra bất kỳ sự khác thường nào, chỉ là nhướng mày như bình thường sau khi cảm nhận được sự chú ý của ý thức. Thuộc tính tinh thần của hắn hiện tại cũng là 3, tự nhiên cần phải biểu hiện ra dáng vẻ cảm nhận được sự chú ý của ý thức. Mà Vương Tĩnh Văn, người có lực lượng tinh thần mạnh hơn Tô Lăng, rõ ràng đã cảm nhận được sự chú ý của ý thức từ Thanh Sơn sớm hơn Tô Lăng. Lập tức, Vương Tĩnh Văn lớn tiếng nói, sư phụ, con đã trở về. Con mang đến một tiểu nha đầu có thiên phú dị bẩm, còn có cơ duyên nhân mà ngài đã nói. Lời nói này của cô, vừa là nói cho Từ Thanh Sơn, vị môn chủ thần niệm môn nghe, vừa là nói cho Tô Lăng nghe, coi như là giải thích cho sự chú ý đột ngột của ý thức. Có Vương Tĩnh Văn giải thích, Tô Lăng lập tức thả lỏng lông mày. Sau đó, hắn ôm quyền hướng về phía trên núi nói, Tô Lăng bái kiến thần niệm môn chủ. Tiểu Điệp tuy có lực lượng tinh thần thuần khiết, nhưng lại không mạnh, cho nên cô bé không phát giác được sự chú ý của ý thức. Nhưng nhìn thấy Tô Lăng và Vương Tĩnh Văn đứng ở lưng chừng núi, lại nói chuyện và ôm quyền hướng về đỉnh núi, cô bé cũng vội vàng học theo ôm quyền. Hoan nghênh đến thần niệm môn làm khách. Một ý niệm mang theo ý cười truyền vào trong đầu ba người. Sau khi Tô Lăng tiếp nhận ý niệm này, không khỏi khẽ động trong lòng, lại có thêm hiểu biết về năng lực của những người có tinh thần tăng lên đến một trình độ nhất định. Mà Tiểu Điệp thì ngạc nhiên nhìn xung quanh, mong muốn tìm kiếm nguồn gốc của giọng nói trong đầu. Ngược lại, Vương Tĩnh Văn, vẻ mặt bình thản, lộ ra vẻ đã quen thuộc. Sau khi chào hỏi, ý thức của Từ Thanh Sơn liền rút đi như thủy triều. Chúng ta tiếp tục đi thôi, Vương Tĩnh Văn cười nói với Tô Lăng và Tiểu Điệp. Tô Lăng và Tiểu Điệp tự nhiên không có ý kiến. Ba người tiếp tục leo núi,
từ lưng chừng núi đi thẳng lên đỉnh núi. Khi dần dần đến gần đỉnh núi, các tòa cung điện của thần niệm môn được xây dựng trên núi cũng dần hiện ra trong tầm mắt của Tô Lăng và Tiểu Điệp. Đối với những cung điện mang đậm phong cách cổ quốc phương Đông này, Tô Lăng không cảm thấy gì đặc biệt. Nhưng Tiểu Điệp, sinh ra ở Eric và chưa từng đến cổ quốc phương Đông, trong mắt lại tràn đầy kinh ngạc. Đây là Tĩnh Tu điện, bên kia là xương phòng, bên kia là kho củi và khố phòng. Vương Tĩnh Văn lần lượt giới thiệu cho hai người về những cung điện trên núi, đồng thời dẫn hai người đi sâu vào. Trên đường đi, có thể nhìn thấy một vài môn nhân của thần niệm môn đang tĩnh tu hoặc làm việc. Nhìn thấy hai người, những môn nhân này của thần niệm môn có người tò mò liếc nhìn, cũng có người không quan tâm, tiếp tục tu hành. Chỉ chốc lát sau, ba người đã đi qua từng tòa cung điện, đi tới một tòa đại điện to lớn nằm giữa các cung điện. Tòa đại điện này có tên là Thần Niệm Điện. Bước vào Thần Niệm Điện, đập vào mắt là một vị trưởng lão mặc trường sam màu xanh, hai tay chắp sau lưng, tóc búi cao, râu quai nón rủ xuống, đang đứng yên lặng trong điện, ánh mắt tĩnh lặng, dường như đang đợi bọn họ đến. Sư phụ. Vương Tĩnh Văn thấy lão giả, khẽ khom người chào hỏi. Ân. Lão giả khẽ gật đầu, sau đó ánh mắt đầu tiên là nhìn về phía Tiểu Điệp trong ba người, cười tán thưởng, thật là tinh thuần lực lượng tinh thần. Tĩnh Văn, nữ oa này phải dạy dỗ cho tốt, tương lai thần niệm môn có lẽ phải nhờ vào cô bé này mà phát dương quang đại. Được sư phụ của mình tán dương, vẻ mặt bình thản của Vương Tĩnh Văn lộ ra ý cười, cung kính trả lời, vâng, đồ nhi nhất định sẽ dạy dỗ thật tốt. Ân. Lão giả nghe vậy, lại gật đầu, sau đó mới nhìn về phía Tô Lăng, ôm quyền nói, lão phu từ Thanh Sơn, thần niệm môn môn chủ, không biết tiểu hữu xưng hô như thế nào. Vương Viễn Lâm. Tô Lăng cũng ôm quyền đáp lại. Viễn Lâm, tốt tên. Từ Thanh Sơn lặp lại tên của nhân vật mà Tô Lăng đang đóng vai, sau đó hai mắt sáng ngời tán thưởng một tiếng, ngay sau đó, liền nghe lão nói, tiểu hữu, có thể trò chuyện riêng một chút không? Vương Tĩnh Văn bên cạnh nghe sư phụ mình nói vậy, trên mặt không khỏi lộ ra một chút hiếu kỳ. Nói thật, trong ấn tượng của cô, đây là lần đầu tiên cô thấy sư phụ long trọng tự mình tiếp kiến một người lạ chưa từng đến thần niệm môn. Tuy nhiên, nghĩ đến việc có thể là do đối phương là cơ duyên nhân, cô cũng không nghĩ nhiều. Có thể. Tô Lăng, người đã xem trộm thông tin kinh nghiệm sống của Từ Thanh Sơn, nghe Từ Thanh Sơn yêu cầu, cũng không từ chối. Sau khi trầm ngâm một lát, hắn gật đầu đồng ý. Vật phẩm thần bí có khả năng là duy khí kia, từ lâu đã được đối phương mang theo bên người, mà đối phương lại là người có lực lượng tinh thần vượt qua ngưỡng đó, lột xác ra niệm lực, một loại lực lượng mới. Từ những biểu hiện thực lực thể hiện trong thông tin kinh nghiệm sống của đối phương, Tô Lăng quyết định tiên lễ hậu binh, trước hết nói chuyện đàng hoàng với đối phương. Tĩnh Văn, con trước dẫn tiểu nữ oa này xuống dưới, làm quen một chút với thần niệm môn. Gặp Tô Lăng đồng ý, Từ Thanh Sơn cười cười, nói với Vương Tĩnh Văn bên cạnh. Vương Tĩnh Văn mặc dù rất muốn ở lại, muốn biết cái gọi là cơ duyên nhân rốt cuộc là gì, nhưng sư phụ đã lên tiếng, cô cũng chỉ có thể làm theo. Đi thôi, Tiểu Điệp, Vương Tĩnh Văn nói với Tiểu Điệp. Nhưng Tiểu Điệp lại không nghe cô nói, mà nhìn về phía Tô Lăng. Tô Lăng thấy thế, cười cười, nói, đi thôi. Nghe Tô Lăng nói, Tiểu Điệp lúc này mới ồ một tiếng, ngoan ngoãn đi theo Vương Tĩnh Văn rời khỏi thần niệm điện. Sau khi hai người rời đi, Từ Thanh Sơn mới nhìn thẳng Tô Lăng, thăm dò hỏi, tiểu hữu có phải là từ nơi xa đến? Tô Lăng nghe vậy, trong lòng không khỏi khẽ động. Lời nói của đối phương dường như có ý riêng. Chẳng lẽ đối phương biết hắn không phải là người của thế giới này? Từ sau thế giới trước, khi chứng kiến vị giáo hoàng Chu Chiếu xuyên không từ thế giới ba chiều thực đến thế giới mà hắn cho là trò chơi, Tô Lăng không còn coi những thế giới trò chơi này là thế giới trò chơi đơn thuần nữa. Bởi vậy, gặp phải tình huống này, hắn cũng không quá kinh ngạc. Tuy nhiên, hắn tự nhiên sẽ không ngốc nghếch, bị người khác hỏi một chút liền lung tung bại lộ. Chỉ nghe hắn giả ngu gật đầu nói, ân, coi như là vậy đi. Dù sao Eric cách cổ quốc phương Đông cũng phải vạn dặm. Từ Thanh Sơn nghe xong, khẽ nheo mắt, không tiếp tục hỏi nữa, mà là nói, tiểu hữu đến đây với mục đích là muốn tăng lực lượng tinh thần. Tô Lăng nghe vậy, không khỏi lại khẽ động trong lòng. Đối phương dường như có thể đoán trước được thân phận và mục đích của hắn, nhưng từ những lời thăm dò trước đó, đối phương cũng không chắc chắn. Liên tưởng đến việc trước đó khi thiết lập liên hệ với Vương Tĩnh Văn, xem xét thông tin kinh nghiệm sống của Vương Tĩnh Văn, Từ Thanh Sơn đã dặn dò cô tìm kiếm cơ duyên, Tô Lăng bỗng nhiên có một suy đoán. Sau khi lực lượng tinh thần thuế biến, đối phương dường như không chỉ sinh ra niệm lực, một loại lực lượng mới, mà dường như còn nắm giữ năng lực dự đoán tương lai nhất định. Chỉ có điều, năng lực dự đoán tương lai của đối phương không rõ ràng, nên mới có những lời thăm dò. Về phần tại sao Tô Lăng lại là suy đoán, mà không phải phán đoán từ thông tin kinh nghiệm sống của đối phương, nguyên nhân chủ yếu là trong cuộc đời của đối phương, giai đoạn đầu và giữa không có biểu hiện liên quan, mà là ở giai đoạn cuối, trong mấy năm gần đây, mới có một lần dặn dò Vương Tĩnh Văn tìm kiếm cơ duyên và những biểu hiện tương tự như dự đoán. Bởi vậy, Tô Lăng ngay từ đầu không liên tưởng đến phương diện này. Nhưng bây giờ, sau khi đối phương thăm dò bằng những lời nói mang tính dự đoán, Tô Lăng lập tức có suy đoán như vậy. Sau đó, để tránh bị đối phương dắt mũi, Tô Lăng nhẹ nhàng trả lời, Từ môn chủ muốn trò chuyện riêng với ta, có phải là có điều gì khó nói không? Ân. Nghe Tô Lăng nói, hai mắt Từ Thanh Sơn lập tức lóe sáng, tiểu hữu đã nhìn ra điều gì? Tô Lăng nghe vậy, cười cười, không nói gì.
Thuộc tính tinh thần của hắn mới là 3, làm sao có thể nhìn ra điều gì. Tuy nhiên, hắn đã thấy trong thông tin kinh nghiệm sống của Từ Thanh Sơn, sau khi lực lượng tinh thần của đối phương thuế biến thành niệm lực, thân thể liền bắt đầu già đi nhanh chóng, điều này khiến đối phương rõ ràng mới 56 tuổi, lại già như 70, 80. Cùng lúc đó, đối phương cũng giống như giáo hoàng xuyên không chu chiếu của thế giới trò chơi trước, vì sự chênh lệch quá lớn giữa thuộc tính thân thể và tinh thần, đã phân tách ra nhân cách thần tính và nhân cách nhân tính. Tuy nhiên, có chút kỳ lạ là nhân cách thần tính và nhân cách nhân tính của đối phương không tương giao, không biết đến sự tồn tại của nhau. Mà đối phương cũng không giống chu chiếu kia, là một người có nhân cách nhân tính tràn đầy thiện ý, bản thân lão là loại người bạc tình, nếu không đã không làm ra chuyện đưa con gái ruột cho nông hộ nuôi dưỡng. Cho nên, người trong môn phái cũng không phát hiện ra lão bị phân liệt nhân cách. Sau đó, điều này dẫn đến việc Từ Thanh Sơn nhiều khi sẽ bị thiếu hụt ký ức. Bởi vì nhân cách thần tính xuất hiện, dẫn đến nhân cách nhân tính của lão, khi đột nhiên tỉnh lại, liền phát hiện mình không hiểu sao lại đến một nơi khác, làm những việc mà trước đó lão chưa từng nghĩ đến. Điều này lập tức khiến nhân cách nhân tính Từ Thanh Sơn có chút hoài nghi nhân sinh, hoài nghi mình có phải đã bị bệnh Alzheimer hay không. Sau đó, những năm này lão đã tìm kiếm phương pháp chữa trị cho mình, nhưng đáng tiếc là không có kết quả. Cho đến khi có được năng lực dự đoán, lão liền đặt tất cả hy vọng vào năng lực này. Tô Lăng kết hợp thông tin kinh nghiệm sống của đối phương và suy đoán của mình, lúc này mới làm rõ được ý đồ thực sự của đối phương khi tìm hắn. Mà bệnh tình của đối phương muốn chữa trị kỳ thực cũng rất đơn giản, đó chính là tăng cường rèn luyện thân thể, nâng cao cường độ thân thể, đến lúc đó, hai nhân cách thần tính và nhân tính tự nhiên sẽ dần dần dung hợp. Tuy nhiên, Tô Lăng đương nhiên sẽ không nói thẳng cho đối phương biết, hắn muốn coi đây là điều kiện, mượn vật phẩm thần bí có khả năng là duy khí trên người đối phương dùng một lát. Ngươi muốn thế nào? Nhìn thấy dáng vẻ cười mà không nói của Tô Lăng, Từ Thanh Sơn, 56 tuổi, đã sớm vượt qua giai đoạn hun đúc đạo lý đối nhân xử thế, lúc này khẽ nheo mắt hỏi. Tô Lăng nghe vậy, cũng không khách khí, vừa cười vừa nói, nếu Từ môn chủ biết mục đích của ta là tăng lực lượng tinh thần, vậy thì ta muốn thế nào, ngài hẳn là rõ mới đúng. Ngươi nói trước đi, nói ngươi đã nhìn ra điều gì. Nghe Tô Lăng nói, Từ Thanh Sơn cũng không trả lời thẳng, mà là hỏi dò. Rõ ràng, lão cũng là người không thấy thỏ không thả chim ưng. Tô Lăng nghe vậy, khẽ cười, không nói thẳng, mà hỏi một cách mờ ám, lần trước Từ môn chủ tỉnh lại ở đâu? Lời này vừa nói ra, Từ Thanh Sơn lập tức co rút đồng tử. Hắn quả nhiên biết. Mặc dù là câu nghi vấn, nhưng lại nói rõ bệnh tình của lão. Từ Thanh Sơn không còn nghi ngờ, lúc này nói, Tiểu Hữu quả nhiên biết chứng bệnh của ta. Chỉ là không biết, Tiểu Hữu có biết phương pháp chữa trị không? Biết thì có biết, nhưng mà, Tô Lăng nói đến đây, cười mà không nói tiếp nữa. Từ Thanh Sơn thấy thế, lập tức hiểu ý, gật đầu cam kết, không có vấn đề, chỉ cần Tiểu Hữu có thể chữa khỏi chứng bệnh của ta, ta sẽ dốc toàn lực giúp Tiểu Hữu tăng lực lượng tinh thần. Nếu là người bình thường, Từ Thanh Sơn căn bản sẽ không nói nhiều lời như vậy, trực tiếp dùng mê hồn đại pháp mê hoặc đối phương, sau đó khiến đối phương nói ra tất cả là được. Nhưng đối với Tô Lăng, lão lại không thể làm như vậy. Lực lượng tinh thần càng cao, đối với cảm giác nguy hiểm cũng càng nhạy cảm. Khi lão chú ý đến Tô Lăng, trong lòng liền dâng lên cảnh báo tuyệt đối không được dùng vũ lực. Bởi vậy, Từ Thanh Sơn lúc này mới giao tiếp một cách thiện chí. Nếu không, với phong cách của thần niệm môn, căn bản sẽ không nói nhiều lời như vậy. Đương nhiên, Tô Lăng kỳ thực cũng vậy. Nếu không phải nhìn thông tin kinh nghiệm sống của Từ Thanh Sơn, biết được lực lượng tinh thần của đối phương đã lột xác thành niệm lực, có được thực lực rất mạnh, hắn cũng không có khả năng ở đây làm ra vẻ bí ẩn. Tuy nhiên, bất kể hai người nghĩ thầm gì, tóm lại hai người coi như đã đạt được nhất trí. Chỉ nghe Tô Lăng nói, Từ môn chủ không bằng trước thể hiện một chút thành ý. Lực lượng tinh thần tăng lên không phải là chuyện một sớm một chiều, mà phương pháp chữa trị lại là nói xong liền không có, chúng ta vẫn nên nói rõ ràng trước. Nghe Tô Lăng nói vậy, Từ Thanh Sơn trầm ngâm một lát, sau đó gật đầu, trả lời, được. Mọi người lần đầu gặp mặt, Tiểu Hữu có chỗ cố kỵ là điều không thể tránh khỏi. Vậy ta trước hết thể hiện một chút thành ý, mời Tiểu Hữu đi theo ta. Nói xong, lão liền quay người đi về phía sau thần niệm điện. Tô Lăng thấy thế, cũng đi theo. Nhìn qua thông tin kinh nghiệm sống của Từ Thanh Sơn, hắn cũng không lo lắng có mai phục, bởi vì trong sơn môn của thần niệm môn này, Từ Thanh Sơn đã bố trí những gì, hắn đều rõ ràng. Rất nhanh, hai người rời khỏi thần niệm điện qua cửa sau, đi tới hậu viện. Một lúc sau, liền thấy Từ Thanh Sơn chân đạp hư không, bay lên, hướng về dãy núi phía sau hậu viện bay đi. Thấy cảnh này, Tô Lăng, mặc dù đã nhìn trộm được từ thông tin kinh nghiệm sống của đối phương, niệm lực, loại lực lượng mới này quả thực có năng lực khiến người ta bay lượn, nhưng khi thật sự nhìn thấy, vẫn không khỏi khẽ nheo mắt lại. Suýt chút nữa quên mất Tiểu Hữu. Từ Thanh Sơn, thân hình bay đến giữa không trung, bỗng nhiên dừng lại, quay đầu nhìn về phía Tô Lăng, vỗ đầu một cái nói. Ngay sau đó, liền thấy ánh mắt của lão nhanh chóng tìm kiếm trong hậu viện, rất nhanh liền dừng lại ở một đống củi ở góc khuất của hậu viện. Sau đó, liền thấy từ trong đống củi ở góc khuất đó, một khúc gỗ vung vắn bay lên, đi tới trước mặt Tô Lăng, từ từ hạ xuống bên chân Tô Lăng. Nếu Tiểu Hữu không chê, có thể dẫm lên khúc gỗ này, lão phu đưa đi. Tiếng cười sảng khoái của Từ Thanh Sơn truyền đến. Tô Lăng nhìn khúc gỗ đang được niệm lực khống chế,
hạ xuống bên chân hắn, không bước lên, mà ánh mắt bình tĩnh nhìn Từ Thanh Sơn, mỉm cười hỏi, không biết Từ môn chủ muốn đi đâu, nếu chỉ rõ phương hướng, ta ngược lại có thể tự mình đi trước. Thuộc tính tinh thần mạnh mẽ cũng đại diện cho thuộc tính trí lực cũng mạnh mẽ tương đương, mà thuộc tính trí lực đại diện cho trí nhớ, tốc độ vận hành, phản ứng thần kinh của não bộ, vân vân. Từ Thanh Sơn, người có thuộc tính tinh thần tăng lên đến mức lượng biến dẫn đến chất biến, làm sao có thể quên người mới quen biết một khắc trước. Đối phương chỉ là phân liệt nhân cách, không phải thật sự bị bệnh Alzheimer. Chỉ cần còn duy trì nhân cách hiện tại, liền không thể nào quên. Cho nên, hành động của đối phương thực chất là đang thăm dò Tô Lăng. Cũng không nhất định là xuất phát từ ác ý, mà là muốn xem Tô Lăng có thủ đoạn gì. Mà Tô Lăng sau khi nhìn thấu ý nghĩ của đối phương, liền nói thẳng hỏi thăm địa điểm muốn đến. Từ Thanh Sơn cười đưa tay chỉ, rõ ràng chính là ngọn núi mà Tô Lăng đã quan sát trước đó, nơi có tinh thần bí động. Khác với lúc Tô Lăng còn ở chân núi, bây giờ hắn đã đến cung điện của thần niệm môn trên núi. Khoảng cách đến ngọn núi nơi có tinh thần bí động đã được rút ngắn, không còn xa xôi như khi nhìn từ dưới núi. Đương nhiên, cái gọi là nhìn núi chạy gãy chân, cho dù đã đến cung điện của thần niệm môn trên núi, nhưng khoảng cách đến ngọn núi khác nơi có tinh thần bí động vẫn còn một đoạn. Người bình thường đi bộ, không có mấy tiếng đồng hồ căn bản không đến được. Nhưng Tô Lăng sau khi nhìn Từ Thanh Sơn chỉ phương hướng, chỉ khẽ gật đầu. Một lúc sau, liền thấy thân hình hắn khẽ động, vút một cái, trực tiếp hóa thành một bóng người, từ hậu viện lao ra, nhanh chóng phóng về phía ngọn núi nơi có tinh thần bí động, tốc độ vừa nhanh vừa vội, mắt thường căn bản không thể nhìn rõ. Từ Thanh Sơn ở giữa không trung thấy cảnh này, lập tức đồng tử lại co rút lại. Thật nhanh tốc độ, thật cường đại thể phách. Từ Thanh Sơn tự lẩm bẩm một câu, sau đó thu lại tất cả sự khinh thường, vận chuyển niệm lực, khống chế thân hình bay về phía ngọn núi nơi có tinh thần bí động. Ước chừng 15 phút sau, Từ Thanh Sơn bay thẳng, đi tới trên không ngọn núi nơi có tinh thần bí động. Mà Tô Lăng đã có mặt từ trước. Chỉ có điều, vì không biết mục đích đến đây, hắn tìm một vách đá dựa vào, hai tay khoanh trước ngực, chờ đợi Từ Thanh Sơn đến. Khi thấy Từ Thanh Sơn bay tới từ trên không, Tô Lăng ngẩng đầu nhìn Từ Thanh Sơn, hỏi, tiếp theo thì sao? Từ Thanh Sơn từ từ hạ thân hình xuống, đồng thời nói, tiếp theo mời đi theo ta, nơi này có bí mật bất truyền giúp tăng tinh thần của thần niệm môn ta, bên trong có thể nhanh chóng tăng lực lượng tinh thần. Cùng với tiếng nói vừa dứt, thân hình lão cũng đáp xuống mặt đất. Sau đó, Từ Thanh Sơn dẫn đầu đi trước. Tô Lăng tự nhiên đi theo sau. Mặc dù hắn kỳ thực đã sớm biết vị trí của tinh thần bí động, cũng biết chân tướng của tinh thần bí động, nhưng hắn không thể biểu hiện ra ngoài, chỉ có thể giả vờ như không biết gì mà đi theo. Rất nhanh, Từ Thanh Sơn đã dẫn hắn đến một hang động không đáng chú ý trên ngọn núi này. Chỉ thấy hang động này cao khoảng một người, xung quanh cỏ dại rậm rạp, nhìn căn bản không giống như có người đến. Nhìn lướt qua, giống như một hang động bị gấu ngủ đông bỏ hoang. Đến đây làm gì? Nhìn hang động trước mắt, Tô Lăng nhướng mày hỏi. Đây là phản ứng bình thường mà người bình thường sẽ có khi nhìn thấy một hang động như vậy, hắn đang diễn cho Từ Thanh Sơn xem. Quả nhiên, Từ Thanh Sơn cũng không nghi ngờ, vừa cười vừa nói, tiểu hữu đi theo ta là được. Nói xong, lão liền dẫn đầu bước vào hang động. Tô Lăng trên mặt lộ ra vẻ do dự, cuối cùng vẫn đi theo vào. Hang động rất nông, rất nhanh đã đi đến tận cùng. Khi trước mặt hai người chỉ còn bùn đất và các loại khoáng thạch xen lẫn vách động, Tô Lăng lại nhìn về phía Từ Thanh Sơn, mà Từ Thanh Sơn thì đứng trước vách động, từ từ nhắm mắt lại. Một lúc sau, liền nghe thấy âm thanh ong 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 bắt đầu vang lên. Vách động phía trước hai người bắt đầu rung chuyển không ngừng, nhưng kỳ lạ là, những vách động tưởng chừng như xen lẫn bùn đất và đá, lại không hề rơi rụng chút bụi đất nào, mà từ từ, từng chút một di chuyển về phía trước. Rất nhanh, vách động liền dịch chuyển ra một khối vuông vắn, giống như một cánh cửa. Mà phía sau khối cửa vuông vắn này là một mật thất toàn thân trên dưới màu bạc xám. Khi mật thất màu bạc xám này lộ ra, một luồng khí lạnh liền từ bên trong ập vào mặt. Bị luồng khí lạnh này lướt qua, đáy mắt Tô Lăng đột nhiên hiện lên một dòng thông tin hệ thống. Ký chủ nhận lực lượng thần bí phóng xạ, lực lượng trừ 0.01, nhanh nhẹn trừ 0.01, thể lực trừ 0.01, trí lực cộng 0.01, tinh thần cộng 0.01. Nhìn thấy thông tin hệ thống dưới đáy mắt, Tô Lăng không khỏi giật mình. Lực lượng thần bí phóng xạ. Tô Lăng lập tức đứng dậy, xem xét thanh thuộc tính của mình. Thuộc tính: lực lượng 30.17, 30.16, nhanh nhẹn 29.92, 29.91, thể lực 28.63, 28.62, trí lực 3.01, tinh thần 3.01. Phía sau ba thuộc tính thân thể của hắn xuất hiện thêm một dấu ngoặc, mà giá trị trong dấu ngoặc là giá trị ban đầu của hắn đã bị giảm 0.01. Tô Lăng nhíu mày, tập trung chú ý vào giá trị trong dấu ngoặc. Rất nhanh, hàng mày cau có của hắn giãn ra. Thì ra là thế. Sau khi tập trung chú ý vào giá trị sau dấu ngoặc, hệ thống tự động cung cấp cho Tô Lăng một lời giải thích chi tiết. Giá trị sau dấu ngoặc này là tình trạng thân thể thực tế hiện tại của hắn, sự phóng xạ của lực lượng thần bí, mặc dù khiến ba thuộc tính thân thể của hắn đều giảm 0.01, nhưng chỉ là tạm thời. Chỉ cần thoát khỏi trạng thái vừa bị lực lượng thần bí phóng xạ, giá trị của ba thuộc tính thân thể sẽ dần dần hồi phục. Trạng thái của bạn đang hồi phục, lực lượng cộng 0.01,
nhanh nhẹn cộng 0.01, thể lực cộng 0.01. Trạng thái đã hồi phục hoàn toàn. Hai thông báo thuộc tính liên tiếp hiện lên trước mắt Tô Lăng khi hắn xem xét nội dung cụ thể chi tiết sau dấu ngoặc. Thuộc tính thể lực mạnh mẽ, khiến tốc độ hồi phục của hắn cũng cực nhanh, rất nhanh đã bù đắp lại các thuộc tính bị giảm. Mà sau khi các thuộc tính thân thể bị giảm của hắn được bù đắp lại, những dấu ngoặc và giá trị bên trong cũng biến mất. Tuy nhiên, Tô Lăng không quan tâm đến những chức năng nhỏ này, sự chú ý của hắn vẫn tập trung vào luồng lực lượng thần bí phóng xạ kia. Lực lượng thần bí phóng xạ, bên trong mật thất phía sau này, xung quanh có thứ kim loại toàn thân màu bạc xám trông rất giống chì, loại có thể chống phóng xạ. Tô Lăng nheo mắt lại. Hắn đã sớm biết vật phẩm thần bí kia có thể tăng thuộc tính trí lực và tinh thần, nhưng không ngờ nó còn làm giảm thuộc tính thân thể, đây là điều hắn chưa từng biết. Cho dù là trong thông tin kinh nghiệm sống của Vương Tĩnh Văn hay Từ Thanh Sơn, hắn đều không phát hiện ra manh mối nào. Cũng không phải là không có dấu hiệu về phương diện này. Tô Lăng chợt nhớ ra, bất kể là Vương Tĩnh Văn hay Từ Thanh Sơn, bề ngoài trông đều già hơn so với tuổi thật. Còn nữa, khi họ tiến vào thần niệm môn, đi qua từng tòa cung điện, những môn nhân thần niệm môn gặp trên đường, dường như đều có tướng mạo tương đối già dặn. Trước đó Tô Lăng không cảm thấy có gì, nhưng bây giờ nghĩ kỹ lại, đây dường như là dấu vết của việc suy giảm thuộc tính thân thể. Cũng trong lúc Tô Lăng đang suy nghĩ về việc lực lượng phóng xạ của vật phẩm thần bí sẽ làm giảm thuộc tính thân thể, Từ Thanh Sơn cũng dùng niệm lực di chuyển toàn bộ vách động ra. Được rồi, vào đi. Từ Thanh Sơn sau khi di chuyển cửa vách động, nói với Tô Lăng, đây chính là bí mật bất truyền của thần niệm môn ta, tinh thần bí động. Ở trong này một ngày, lực lượng tinh thần có thể tăng lên đột ngột. Tuy nhiên, tu hành không có đường tắt, mặc dù lực lượng tinh thần tăng lên rất nhanh ở bên trong, nhưng cũng vì lực lượng tinh thần tăng quá nhanh, thân thể sẽ không chịu nổi, bị lực lượng tinh thần áp chế đến càng ngày càng yếu. Cho nên, không thể ở trong đó quá lâu, nếu không sẽ chết người. Lời nói mang tính cảnh cáo này là điều mà Từ Thanh Sơn mỗi lần mở tinh thần bí động cho môn nhân đều phải nói. Kinh nghiệm nhiều năm đã giúp thần niệm môn tìm ra một bộ kinh nghiệm sử dụng vật phẩm thần bí kia. Trước khi biết được phương pháp chữa trị từ Tô Lăng, Từ Thanh Sơn đương nhiên không muốn Tô Lăng gặp chuyện không may. Nhưng lão không hề biết, Tô Lăng chỉ thông qua việc bị phóng xạ trong thời gian ngắn vừa rồi, đã thăm dò rõ ràng nguyên lý của vật phẩm thần bí mà thần niệm môn biết công dụng nhưng không hiểu bản chất. Đương nhiên, Tô Lăng không thể nói ra. Nghe Từ Thanh Sơn nói, trên mặt hắn lại lộ ra vẻ do dự mà người bình thường nên có khi đối mặt với tình huống này. Sau đó do dự một lúc, cuối cùng vẫn cất bước đi vào cái gọi là tinh thần bí động. Mà sau khi Tô Lăng đi vào tinh thần bí động, Từ Thanh Sơn liền lại sử dụng niệm lực, di chuyển khối vách động kia về, đóng lại. Ngay sau đó, liền thấy Từ Thanh Sơn đi ra khỏi hang động, dùng niệm lực bay lên, đi tới đỉnh núi phía trên hang động này. Sau đó, Từ Thanh Sơn đi tới một nơi nào đó trên đỉnh núi, để lộ ra một cái nắp nhỏ cỡ bàn tay. Chỉ thấy dưới cái nắp này là một lớp kim loại màu bạc xám, mà nơi mở nắp là một đường ống nghiêng. Sau khi để lộ cái nắp này sang một bên, Từ Thanh Sơn tiếp tục sờ vào ngực, từ trong áo lấy ra một cái hộp nhỏ cũng cỡ bàn tay, cẩn thận mở ra. Theo hộp mở ra, chỉ thấy bên trong hộp này cũng đều là kim loại màu bạc xám chế tạo. Ở giữa hộp đang cố định một khối ngọc tản ra ánh sáng màu lam nhạt. Khối ngọc này ước chừng bằng ngón tay cái, hình dạng giống như một giọt nước mắt. Trong nháy mắt khi mở ra, thân thể Từ Thanh Sơn liền bắt đầu run rẩy không ngừng. Lão cố nén run rẩy, nhanh chóng lấy khối ngọc nhỏ bằng ngón tay cái trong hộp ra, sau đó thả xuống theo đường ống sau khi mở nắp. Cuối cùng, lão lại cầm lấy cái nắp, đóng đường ống lại. Làm xong tất cả những điều này, thân thể run rẩy của Từ Thanh Sơn mới dần dần dừng lại. Cùng lúc đó, Tô Lăng đang ở trong một mật thất toàn màu bạc xám, đột nhiên, trước mắt liên tục hiện lên từng dòng thông tin. Ký chủ nhận lực lượng thần bí phóng xạ, lực lượng trừ 0.01, nhanh nhẹn trừ 0.01, thể lực trừ 0.01, trí lực cộng 0.01, tinh thần cộng 0.01. Ký chủ nhận lực lượng thần bí phóng xạ, lực lượng trừ 0.01, nhanh nhẹn trừ 0.01, thể lực trừ 0.01, trí lực cộng 0.01, tinh thần cộng 0.01. Ký chủ nhận lực lượng thần bí phóng xạ, lực lượng trừ 0.01, nhanh nhẹn trừ 0.01, thể lực trừ 0.01, trí lực cộng 0.01, tinh thần cộng 0.01. Ký chủ nhận lực lượng thần bí phóng xạ, lực lượng trừ 0.01, nhanh nhẹn trừ 0.01, thể lực trừ 0.01, trí lực cộng 0.01, tinh thần cộng 0.01. Thân thể của Tô Lăng đang nhanh chóng suy giảm ba loại thuộc tính lực lượng, nhanh nhẹn, thể lực. Nhưng đồng thời, thuộc tính trí lực và tinh thần của hắn cũng bắt đầu không ngừng tăng vọt. Hiệu quả thật kinh người. Nhìn những thông tin hệ thống liên tục hiện ra trước mắt, Tô Lăng tỏ vẻ kinh ngạc. Khi căn mật thất này vừa được mở ra, sự phóng xạ tỏa ra trong nháy mắt là tất cả lực lượng phóng xạ còn sót lại tích lũy từ lần đóng mật thất trước đó đến nay. Những lực lượng phóng xạ còn sót lại này khi phóng xạ lên người Tô Lăng, trong nháy mắt làm suy giảm 3 thuộc tính thân thể của hắn, đồng thời tăng thuộc tính trí lực và tinh thần một lần, liền tan biến sạch sẽ. Bởi vậy, khi Tô Lăng đi vào mật thất, lực lượng thần bí phóng xạ bên trong liền không còn, trước mắt hắn cũng không còn xuất hiện thông tin suy giảm thuộc tính thân thể, tăng vọt thuộc tính trí lực tinh thần. Mãi cho đến khi trong đầu Tô Lăng, bản thân toàn chi phản hồi, Từ Thanh Sơn lấy vật phẩm thần bí mà lão mang theo bên người ra, thả xuống theo đường ống phía trên đỉnh của mật thất này,
Trước mắt Tô Lăng mới lại điên cuồng hiện lên thông tin hệ thống. Nhìn tần suất xuất hiện của những thông tin hệ thống này, Tô Lăng đánh giá, một người bình thường có các thuộc tính thân thể trung bình chỉ là một, ở chỗ này chỉ có thể ở không quá 10 giờ. Một khi vượt quá thời hạn này, giống như Từ Thanh Sơn nói, sẽ chết người. Đến lúc đó, giá trị thuộc tính thân thể của người này sẽ giảm xuống một điểm đóng băng, cơ thể bắt đầu xuất hiện suy kiệt không thể đảo ngược, dần dần đi vào tử vong. Từ Thanh Sơn đề bạt môn nhân của thần niệm môn, để môn nhân tiến vào mật thất tinh thần bí động để tu hành, thời hạn bình thường chỉ có 6 giờ. Mà dù là như vậy, 6 giờ cũng sẽ khiến thân thể của môn nhân được đề bạt này rơi vào suy yếu, sau khi ra ngoài nhẹ thì cảm mạo sốt cao, nặng thì bệnh nặng một trận. Thậm chí một số người thể hư, căn bản không thể kiên trì được 6 giờ. Đương nhiên, trong 6 giờ, tốc độ tăng lực lượng tinh thần cũng rất kinh người, bình thường có thể tăng khoảng 0.6, bằng hơn một nửa lực lượng tinh thần của người thường. Từ giá trị mà nói, có vẻ hơi ít, nhưng đối với môn nhân thần niệm môn, những người tu hành lâu dài, mỗi ngày cũng chỉ tăng trưởng với tốc độ 0.01, đã được coi là tăng vọt thần tốc. Nhất là đối với môn nhân thần niệm môn tu hành lâm vào bình cảnh, lâu dài không thể tiến thêm, càng là thuốc trợ tim trong cơn hạn hán. Tuy nhiên, Tô Lăng tạm thời không có hứng thú với những giá trị suy giảm và tăng trưởng này. Thân thể thuộc tính trị số trung bình đạt tới 30 điểm, trí lực và tinh thần hai hạng thuộc tính cũng đến 3. Hắn, loại không ngừng 0.01 suy giảm cùng tăng trưởng, với hắn mà nói tạm thời không có quá cảm thấy cảm giác. Hứng thú của hắn hiện tại, tất cả đều tập trung vào khối ngọc thạch thần bí bị Từ Thanh Sơn thả xuống kia. Rốt cuộc có phải là duy khí hay không, xem là biết. Vừa nghĩ đến đây, Tô Lăng bước chân, bắt đầu giả vờ tò mò đánh giá căn mật thất màu bạc xám này, thỉnh thoảng sờ sờ chỗ này, đụng chút chỗ kia, thể hiện sự hiếu kỳ của một người bình thường đối với nơi thần kỳ có thể tăng lực lượng tinh thần này. Cứ như vậy, không ngừng khắp nơi dò xét, bỗng nhiên, hắn đi tới một bức tường, sau đó lại sờ sờ đụng chút, đột nhiên, hắn vô tình ấn vào một vị trí nào đó trên bức tường này. Rắc, cùng với âm thanh lanh lảnh của cơ quan được kích hoạt vang lên. Ngay sau đó, liền thấy trên đỉnh mật thất, một khối vuông từ từ hạ xuống. Khi khối vuông nằm ở đỉnh mật thất này từ từ hạ xuống, tần suất thông tin hệ thống hiện ra trước mắt Tô Lăng đột nhiên tăng nhanh. Đồng thời, tốc độ và giá trị suy giảm thuộc tính thân thể và tăng thuộc tính trí lực tinh thần trong thông tin hệ thống hiện ra cũng đột nhiên tăng tốc, tăng cường. Ký chủ nhận lực lượng thần bí phóng xạ, lực lượng trừ 0.03, nhanh nhẹn trừ 0.03, thể lực trừ 0.03, trí lực cộng 0.03, tinh thần cộng 0.03. Ký chủ nhận lực lượng thần bí phóng xạ, lực lượng trừ 0.06, nhanh nhẹn trừ 0.06, thể lực trừ 0.06, trí lực cộng 0.06, tinh thần cộng 0.06. Ký chủ nhận lực lượng thần bí phóng xạ, lực lượng trừ 0.11, nhanh nhẹn trừ 0.11, thể lực trừ 0.11, trí lực cộng 0.11, tinh thần cộng 0.11. Gần như là theo khối vuông không ngừng hạ xuống, giá trị thông tin hệ thống hiện ra trước mắt Tô Lăng cũng càng biến càng lớn, đồng thời tần suất cũng càng lúc càng nhanh. Tô Lăng thấy thế, trên mặt hợp thời biểu hiện ra vẻ kinh ngạc. Nhưng kỳ thật, đây là điều hắn đã sớm biết sau khi xem thông tin kinh nghiệm sống của Từ Thanh Sơn, cơ quan mà đối phương mỗi lần thu lấy vật phẩm thần bí kia. Sở dĩ hành động như vậy, chẳng qua là đang diễn cho trí tuệ nhân tạo của chính phủ siêu duy sát xem. Tuy nhiên, vẻ kinh ngạc của hắn cũng không hoàn toàn là giả. Lực lượng phóng xạ phát ra từ khối ngọc thạch thần bí này còn khủng bố hơn hắn tưởng rất nhiều. Trước đó hắn cách mật thất chế tạo bằng kim loại chì này, suy giảm và tăng phúc còn tốt, mà một khi tuân theo ký ức của Từ Thanh Sơn, mở ra cơ quan mà đối phương dùng để thu hồi ngọc thạch thần bí, trực tiếp để khối ngọc thạch thần bí này lộ ra ngoài không khí, lực lượng phóng xạ trong nháy mắt liền tăng cường đến một mức độ kinh người. Chỉ là thông qua không khí đã có hiệu quả kinh người như vậy, không biết cầm trong tay sẽ có hiệu quả gì. Tô Lăng khẽ động trong lòng, lập tức rời khỏi bức tường nơi hắn đứng, đi đến khối vuông đang hạ xuống này. Đầu tiên là một ánh sáng màu lam nhạt, trong nháy mắt in sâu vào tầm mắt của hắn. Ngay sau đó, Tô Lăng liền nhìn thấy, trong khối vuông hạ xuống đó, một viên ngọc thạch hình giọt nước, lớn bằng ngón tay cái đang được trưng bày. Tô Lăng, người đã nhìn thấy và hiểu sơ bộ về khối ngọc thạch thần bí này trong thông tin kinh nghiệm sống của Từ Thanh Sơn. Quan sát tỉ mỉ một lát, sau đó mới chậm rãi đưa tay ra với vẻ mặt tò mò, lấy viên ngọc ra khỏi khối vuông. Chúc mừng người chơi Tô Lăng phát hiện duy khí tiến hóa ngọc âm. Vật khởi nguyên sáng tạo thế giới một chiều, duy nhất thuộc về thế giới, thần ma siêu tiến hóa, có công năng phụ trợ sinh mệnh thể của thế giới đó mở ra sự tiến hóa của ý thức tinh thần. Trong nháy mắt khi tay Tô Lăng chạm vào ngọc thạch thần bí, trước mắt hắn liền hiện ra hai dòng thông tin nhắc nhở của hệ thống. Nhìn hai dòng thông tin nhắc nhở của hệ thống này, Tô Lăng không khỏi ngẩn ra. Duy khí, đúng là duy khí, nhưng lại là một cái không trọn vẹn. Trước đó hai món duy khí, tác giả chi bút và thần ngôn diện, Tô Lăng thu hoạch được lúc đều có 4 dòng thông tin nhắc nhở của hệ thống. Nhưng món duy khí không trọn vẹn này lại chỉ có 2. Thiếu đi thông tin nhắc nhở liên quan đến đổi vĩ độ điểm, còn có việc chỉ có sinh mệnh từ một chiều trở lên mới có thể sử dụng. Đối với điều này, Tô Lăng hơi kinh ngạc, nhưng lại cảm thấy hợp tình hợp lý. Công năng của duy khí hoàn chỉnh là vô cùng mạnh mẽ đến mức đủ để sửa đổi và sáng tạo quy tắc của thế giới. Nhưng công năng của duy khí không trọn vẹn này lại yếu hơn rất nhiều. Đương nhiên,
Đối với người của thế giới này mà nói, công năng của duy khí không trọn vẹn này cũng vô cùng khủng bố và mạnh mẽ. Hơn nữa, một điểm quan trọng nhất là duy khí của thế giới này, sau khi không trọn vẹn lại có thể để thổ dân của thế giới này sử dụng. Điểm này là tình huống chưa từng có ở hai thế giới mà Tô Lăng đã thu hoạch được duy khí trước đó. Không trọn vẹn, công năng giảm xuống đồng thời, yêu cầu sử dụng cũng theo đó thấp đi. Đây là cách Tô Lăng lý giải về việc duy khí không trọn vẹn này có thể bị thổ dân của thế giới này sử dụng. Đồng thời, nhìn duy khí không trọn vẹn này có tên là tiến hóa ngọc âm, Tô Lăng cũng tự nhiên nghĩ đến, đã có tiến hóa ngọc âm vậy có phải đại diện cho việc còn có tiến hóa ngọc dương? Cả hai hợp lại, có phải là duy khí khởi nguyên hoàn chỉnh của thế giới này không? Mà đã tiến hóa ngọc âm phóng ra lực lượng, là tăng thuộc tính tinh thần, vậy tiến hóa ngọc dương phóng ra lực lượng, có phải là tăng thuộc tính thân thể? Suy một ra ba, Tô Lăng nảy sinh hứng thú nồng hậu với việc thu hoạch được tiến hóa ngọc dương không biết kia. Đương nhiên, đây đều là những việc cần cân nhắc sau này. Sau khi cầm tiến hóa ngọc âm, duy khí không trọn vẹn này, hiểu rõ vật này là gì, có tác dụng gì, sự chú ý của Tô Lăng liền chuyển hướng đến việc tăng thuộc tính mà trước đó tạm thời không có hứng thú. Hắn đầu tiên là nhìn thông tin nhắc nhở của hệ thống liên tục hiện ra trước mắt. Ký chủ nhận lực lượng phóng xạ của tiến hóa ngọc âm, lực lượng trừ 0.5, nhanh nhẹn trừ 0.5, thể lực trừ 0.5, trí lực cộng 0.5, tinh thần cộng 0.5. Khi cầm tiến hóa ngọc âm, duy khí không trọn vẹn này trong tay, sự suy giảm thuộc tính thân thể và tăng trưởng thuộc tính trí lực tinh thần của Tô Lăng trực tiếp đạt đến tốc độ tăng mỗi lần 0.5. Mà tần suất cũng rất nhanh, căn cứ Tô Lăng tính toán, nếu cứ cầm tiến hóa ngọc âm mãi, 5-6 tiếng, thuộc tính trí lực tinh thần của hắn tối thiểu có thể tăng vượt quá 10 điểm. Nhưng tương tự, ba loại thuộc tính thân thể của hắn cũng sẽ theo đó suy giảm 10 điểm. Cân nhắc đến vấn đề an toàn của bản thân, Tô Lăng tự nhiên không thể để thuộc tính thân thể giảm quá nhiều. Giới hạn cuối cùng trong tâm lý của hắn là 20 điểm, thuộc tính thân thể không thể giảm xuống dưới 20 điểm. Nhưng cơ hội khó có được như vậy, nếu thuộc tính tinh thần chỉ cộng 10 điểm, hắn lại có chút không cam tâm. Dù sao, Từ Thanh Sơn bên ngoài, hiện tại là nhân cách nhân tính. Mặc dù bản tính của lão bạc tình, nhưng trước mắt mà nói ít nhất vẫn còn không ít nhân vị, lại vì nhân tính mà có chỗ lo lắng. Nhưng nếu đổi thành thần tính của đối phương đến chủ đạo, vậy thì có khả năng lớn sẽ không đồng ý với giao dịch mà Tô Lăng đã đạt được với nhân cách nhân tính trước mắt. Bởi vì, nhân cách thần tính đại diện cho lý trí tuyệt đối. Đến lúc đó, không nói đến việc nhân cách thần tính và nhân cách nhân tính không biết lẫn nhau, nếu nhân cách thần tính chủ đạo, đoán chừng căn bản sẽ không nhớ đến Tô Lăng. Cho dù Tô Lăng nói rõ chân tướng, che giấu vấn đề phân liệt nhân cách, chỉ nói là chữa trị loại bệnh đột nhiên tỉnh lại ở nơi không biết này. Nhưng dưới lý trí tuyệt đối của thần tính, nếu không nói rõ nguyên lý trị liệu và bệnh lý, Từ Thanh Sơn nhân cách thần tính tuyệt đối không thể đồng ý tiến hành trị liệu. Còn nếu nói rõ, nhân cách thần tính khi biết là vì trị liệu sự phân liệt nhân cách của nó, trong tình huống không xác định sau khi trị liệu, giữ lại là nhân cách thần tính hay nhân cách nhân tính, đối phương cũng tuyệt đối không thể đồng ý. Tóm lại, một khi nhân cách thần tính của Từ Thanh Sơn chủ đạo, Tô Lăng cơ bản sẽ mất đi cơ hội tiếp tục sử dụng tiến hóa ngọc âm, duy khí không trọn vẹn này. Về khả năng cướp tiến hóa ngọc âm đi ngay bây giờ, trước mắt, theo như Tô Lăng đã xem xét thông tin kinh nghiệm sống của Từ Thanh Sơn, thực lực của hắn chưa đủ để làm được. Trong thông tin kinh nghiệm sống của Từ Thanh Sơn, khi lão ra tay, đã thể hiện, đối với việc sử dụng niệm lực, trực tiếp chính là ngự vạn vật. Khi có đao kiếm, những binh khí kim loại sắc bén này, chính là kiếm tiên vạn kiếm quy tông. Mà cho dù không có đao kiếm binh khí, đó cũng là pháp sư yêu nhã kiểu Ebony MAVK. Quan trọng hơn là, xung quanh đối phương dường như còn có một tầng lực trường bảo hộ, có thể che chắn vật thể, đạn pháo, vân vân. Đối mặt với lực lượng công thủ toàn diện như vậy, với thực lực hiện tại của Tô Lăng, điều có thể làm nhiều nhất chính là dựa vào thể phách cường đại, ung dung rút lui. Đương nhiên, hắn kỳ thực cũng có thể thừa dịp hiện tại trực tiếp cũng đi tiến hóa ngọc âm, duy khí không trọn vẹn này, dù sao hiện tại thứ này đang ở trong tay hắn. Nhưng như vậy, thứ nhất, thứ này có phóng xạ, nếu mang theo bên người để chạy trốn, sẽ không ngừng suy giảm thuộc tính thân thể của hắn, giảm thực lực của hắn. Thứ hai, thứ này còn sẽ hại chết rất nhiều người, hắn đi xe, đi thuyền, đi máy bay, phàm là ở lâu một chút, người xung quanh đều sẽ bị suy giảm thuộc tính thân thể. Nhất là đi máy bay, nếu là chuyến bay đường dài, trực tiếp cả máy bay người đều sẽ bị phóng xạ chết. Mà hắn mặc dù sẽ không bị phóng xạ chết, nhưng đến lúc đó hắn sẽ phải đối mặt với việc máy bay không người lái, mất kiểm soát rơi xuống từ độ cao vạn mét. Với cường độ thân thể hiện tại của hắn đều không chịu nổi, đừng nói đến thân thể bị suy giảm bởi tiến hóa ngọc âm khi đó. Ngoài ra, những điều này còn chỉ là những phiền phức mang theo. Còn chưa tính đến việc, sau khi hắn cũng thứ này đi, sẽ dẫn đến sự truy sát của Từ Thanh Sơn. Còn có việc dẫn đến cái chết của nhiều người, chọc giận đến lực lượng quốc gia của cổ quốc phương Đông và những phiền phức khác. Cho nên, tổng hợp cân nhắc lại, cướp là tạm thời không thể. Chỉ có thể nắm chắc cơ hội, tận lực lợi dụng mỗi lần tiếp xúc, tăng tối đa thuộc tính trí lực tinh thần của bản thân. Nhưng rốt cuộc dùng phương pháp gì để tăng tốc độ tăng lên? Nghĩ đến đây, Tô Lăng bỗng nhiên khẽ động trong lòng, trực tiếp ngồi xếp bằng tại chỗ, cầm tiến hóa ngọc âm trong lòng bàn tay. Hắn hồi tưởng lại thông tin kinh nghiệm sống của Vương Tĩnh Văn và Từ Thanh Sơn,
khi ở trong trạng thái bị tiến hóa ngọc âm phóng xạ, cơ bản đều là tu hành thanh tĩnh công. Trong loại trạng thái này, tu hành thanh tĩnh công có lẽ có hiệu quả bất ngờ. Tô Lăng quyết định thử một chút. Rất nhanh, hắn liền chìm đắm vào trạng thái thanh tĩnh công. Ký chủ nhận lực lượng phóng xạ của tiến hóa ngọc âm, lực lượng trừ 0.5, nhanh nhẹn trừ 0.5, thể lực trừ 0.5, trí lực cộng 0.55, tinh thần cộng 0.55. Khi Tô Lăng tiến vào trạng thái thanh tĩnh công, thông tin nhắc nhở của hệ thống hiện ra trước mắt, thuộc tính trí lực và tinh thần đều tăng thêm 0.05. Quả nhiên có ích. Sau khi xác nhận có ích, Tô Lăng không phân tâm nữa, chuyên chú đắm chìm trong trạng thái thanh tĩnh công. Cứ như vậy, theo thời gian trôi qua, ba loại thuộc tính thân thể của Tô Lăng điên cuồng giảm xuống, mà hai thuộc tính trí lực, tinh thần lại không ngừng tăng vọt. 1 điểm, 2 điểm, 3 điểm. Giá trị thuộc tính của thân thể và trí tuệ không ngừng giảm dần và tăng vọt trái ngược nhau. 4 điểm, 5 điểm, 6 điểm. Theo giá trị không ngừng giảm dần và tăng vọt, Tô Lăng cảm thấy thân thể bắt đầu không ngừng yếu đi, nhưng đồng thời, đại não lại càng ngày càng minh mẫn, tinh thần cũng càng ngày càng mạnh mẽ. Mà theo tinh thần mạnh mẽ, Tô Lăng đối với giác quan của thân thể cũng càng ngày càng trở nên tinh tế. Dần dần, hắn bỗng nhiên có thêm một loại thị giác ý thức khác. Thị giác ý thức này cho phép hắn nhìn rõ các bộ phận của cơ thể, cơ bắp, máu, mạch máu, xương cốt. Đắm chìm trong trạng thái thanh tĩnh công, Tô Lăng khẽ động trong lòng, trong đầu hiện lên một từ, nội thị. Sau khi tinh thần mạnh mẽ, hắn dường như có thể dùng tinh thần để điều khiển ý thức, nội thị tình huống bên trong cơ thể mình. Sự biến hóa này, mặc dù có chút kinh ngạc vui mừng, nhưng không khiến Tô Lăng thoát khỏi trạng thái thanh tĩnh công. Thuộc tính trí lực và tinh thần vẫn đang tăng trưởng, đột nhiên, một tiếng nổ lớn đột nhiên vang lên trong đầu Tô Lăng. Khi biên độ tăng trưởng của thuộc tính trí lực tinh thần đột phá giá trị 7 này, cộng thêm Tô Lăng vốn đã có 3, thuộc tính trí lực và tinh thần của hắn đồng thời đột phá 10. Mà cùng lúc với việc đột phá thuộc tính trí lực và tinh thần 10, mức độ nội thị ban đầu của Tô Lăng đột nhiên từ cơ bắp, máu và những phương diện này, vụt một cái, phóng đại đến phương diện tế bào. Đồng thời, sự phóng đại này vẫn đang không ngừng đi sâu, theo sự tăng lên của thuộc tính trí lực và tinh thần, tiếp tục hướng tới cấp độ gen vi mô hơn. Sự biến hóa to lớn bất thình lình, cuối cùng đã khiến Tô Lăng tỉnh lại từ trạng thái thanh tĩnh công. Đây là trong mật thất tinh thần bí động, nhớ lại cảm giác nội thị sâu tầng vừa rồi, Tô Lăng ngồi xếp bằng, trên mặt vừa kinh ngạc, lại vừa có vẻ quả nhiên là thế. Hắn đã từng suy đoán, sự tăng lên của trí lực và phương diện tinh thần rất có thể là mấu chốt để khai phát giai đoạn thứ 2 của tiến hóa giả. Mà sự biến hóa to lớn vừa rồi, hiển nhiên đã chứng minh suy đoán này của hắn. Sau khi trí lực và tinh thần tăng lên đến một trình độ nhất định, liền có thể nội thị trong cơ thể, trải chuốt những ẩn tật trong tổ chức cơ bắp, máu, kinh mạch, xương cốt, vân vân, mà theo trí lực và tinh thần tiếp tục tăng lên, vượt qua 10 điểm, sinh ra thuế biến cực hạn, liền sẽ khiến nội thị sâu sắc hơn, từ bề ngoài đi vào cấp độ tế bào. Tiếp tục tăng lên nữa, chính là cấp độ gen. Mà cấp độ gen chính là năng lực của giai đoạn thứ 2 của tiến hóa giả. Thời khắc sinh tử có đại khủng bố, khi con người gặp nguy cơ sinh tử, ngũ giác sẽ đạt đến đỉnh cao nhạy cảm chưa từng có. Trong trạng thái này, mở ra cấp độ gen nội thị sâu tầng trong thời gian ngắn, kích phát năng lực giai đoạn thứ 2 là hoàn toàn có khả năng. Đương nhiên, cũng cần vận may, Jensen và Karina, hai tiến hóa giả này, khi chạy trốn khỏi viện nghiên cứu, may mắn kích phát năng lực giai đoạn thứ 2 trong thời khắc nguy hiểm đến tính mạng, nhưng càng nhiều tiến hóa giả, kỳ thực không có vận may này. Tô Lăng đã từng xem xét thông tin kinh nghiệm sống của Jensen và Karina, từ kiến thức của hai người, nhìn thấy càng nhiều là những tiến hóa giả không trốn thoát thành công, cuối cùng bị bắt về viện nghiên cứu. Mà trước đó, Tô Lăng mặc dù đã biết được kinh nghiệm kích phát giai đoạn thứ 2 từ miệng Jensen và Karina, nhưng cho đến giờ khắc này, hắn mới hoàn toàn hiểu rõ nguyên lý bên trong. Đương nhiên, hắn hiện tại chỉ là hiểu rõ nguyên lý kích phát giai đoạn thứ 2, nhưng chi tiết cụ thể, đoán chừng chỉ có bản thân kích phát năng lực giai đoạn thứ 2 mới có thể hiểu. Vừa nghĩ đến đây, Tô Lăng không nghĩ nhiều nữa, lại bắt đầu tu hành thanh tĩnh công, đắm chìm vào trạng thái thanh tĩnh công, để thuộc tính trí lực và tinh thần đạt được mức độ tăng lên lớn nhất. Ký chủ nhận lực lượng phóng xạ của tiến hóa ngọc âm, lực lượng trừ 0.5, nhanh nhẹn trừ 0.5, thể lực trừ 0.5, trí lực cộng 0.55, tinh thần cộng 0.55. Trước mắt lại bắt đầu hiện ra thông tin nhắc nhở của hệ thống sau khi tăng phúc. Nhưng Tô Lăng không để ý tới, mà duy trì trạng thái thanh tĩnh công, chuyên chú tiến vào nội thị sâu tầng. Thời gian tiếp tục trôi qua. Ba loại thuộc tính thân thể tiếp tục giảm xuống, thuộc tính trí lực và tinh thần tiếp tục tăng trưởng. Rất nhanh, biên độ giảm dần và tăng trưởng, sắp tiệm cận giới hạn cuối cùng trong tâm lý của Tô Lăng. Trước đó hắn nghĩ là ba loại thuộc tính thân thể không thể giảm xuống dưới 20 điểm, mà ba loại thuộc tính thân thể của hắn trung bình là gần vô hạn 30 điểm. Hiện tại, theo biên độ tăng giảm đi tới 9 điểm, trạng thái ba loại thuộc tính thân thể của Tô Lăng đã sắp ngã xuống 20 điểm. Nhưng đồng thời, theo thuộc tính trí lực và tinh thần tiếp tục tăng lên, nội thị sâu tầng của hắn cũng từ phương diện tế bào tiếp tục đi sâu, sắp tiệm cận cấp độ gen. Điều này lập tức khiến Tô Lăng có ý nghĩ khác. Tiếp tục tiếp nhận lực lượng phóng xạ của tiến hóa ngọc âm, tăng thuộc tính trí lực và tinh thần, đạt đến cấp độ gen, thuận thế xác minh, thử kích phát giai đoạn thứ 2 của tiến hóa giả.
hay là dừng lại ngay, chờ đợi cơ hội khác để lợi dụng tiến hóa ngọc âm. Cái trước cần mạo hiểm nhất định, nhưng nếu thành công, thực lực trong khoảnh khắc sẽ lại tăng vọt. Đồng thời, tiến độ nhiệm vụ cũng sẽ tiến thêm một bước. Mà cái sau tương đối ổn định. Chỉ là, sau lần này, hắn phải nói cho Từ Thanh Sơn phương pháp trị liệu, đồng thời còn phải chờ đối phương tiến hành nghiệm chứng, xác nhận có hiệu quả mới có thể lại sử dụng tiến hóa ngọc âm để tăng thuộc tính trí lực và tinh thần. Không nói đến việc tăng thuộc tính thân thể, người của thế giới này căn bản không thể giống người chơi, có phương pháp tăng nhanh chóng. Cho dù hắn hỗ trợ dùng điện liệu của giai đoạn thứ nhất của tiến hóa giả, cũng cần tối thiểu 1-2 tháng để nghiệm chứng, chu kỳ quá dài. Mà trong khoảng thời gian này, nếu nhân cách thần tính của Từ Thanh Sơn đột nhiên xuất hiện chủ đạo thân thể, vậy thì hắn muốn lại sử dụng tiến hóa ngọc âm để tăng thuộc tính trí lực và tinh thần, e rằng sẽ khó khăn. Nghĩ đến đây, đáp án đã rõ ràng. Tô Lăng không còn quan tâm đến thông tin nhắc nhở của hệ thống hiện ra trước mắt, sự chú ý hoàn toàn tập trung vào nội thị sâu tầng. 10, 11, 12, biên độ tăng giảm tiếp tục sâu sắc, vượt qua 10. Ba loại thuộc tính thân thể cũng theo đó rớt xuống dưới 20 điểm. Tuy nhiên, Tô Lăng, người đã đưa ra quyết định, không hề để ý, vẫn cầm tiến hóa ngọc âm trong tay, không ngừng tiếp nhận lực lượng phóng xạ. Mà thời gian bên ngoài đã qua 6 giờ. Nhưng Từ Thanh Sơn sau khi chứng kiến thể phách cường đại mà Tô Lăng thể hiện, không đến gọi Tô Lăng trong thời hạn đã định cho môn nhân này, cũng không biết trong lòng đang có ý đồ gì. Nhưng điều này lại hợp ý Tô Lăng. 13, 14, 15. Biên độ tăng giảm vẫn không ngừng sâu sắc. Tô Lăng đã có thể cảm nhận rõ ràng sự suy yếu của cơ thể, dù sao ba loại thuộc tính thân thể ban đầu của hắn có giá trị trung bình là 30. Tuy nhiên, sự suy yếu này cũng chỉ là tương đối. Dù có yếu đi, giá trị ba loại thuộc tính thân thể hiện tại của hắn vẫn có trung bình 15 điểm, vẫn vượt xa người bình thường. 16, 17, vù, khi mức tăng lên đến 17 điểm, ba loại thuộc tính thân thể của Tô Lăng hạ xuống mức trung bình 13 điểm, mà thuộc tính trí lực và tinh thần tăng lên đến 20 điểm, một tiếng vù vù vang lên trong đầu Tô Lăng. Một lúc sau, nội thị sâu tầng của hắn cuối cùng đã tiến thêm một bước, vút một cái, phóng đại đến cấp độ gen. Ngay khi nội thị sâu tầng phóng đại đến cấp độ gen, thị giác nội thị của Tô Lăng bỗng nhiên tiến vào một vùng hư vô chi địa đen kịt một màu. Đồng thời, từng xiềng xích từ hư vô chi địa đen nhánh kéo dài mà đến, hội tụ vào thị giác nội thị của hắn. Điều này lập tức khiến Tô Lăng khẽ giật mình. Không phải vì thị giác nội thị này, dù sao hắn đã trải qua hơn một năm trạng thái người thực vật, hư vô chi địa đen nhánh hắn kỳ thật đã sớm quen thuộc. Hắn kinh ngạc là những xiềng xích này. Những xiềng xích này không thể nói là hội tụ vào thị giác nội thị của hắn, mà phải nói là vốn dĩ đã đan xen chằng chịt trong vùng hư vô chi địa này. Thị giác nội thị của hắn chẳng qua là nhìn trộm một góc của hư vô chi địa này, mà mỗi một xiềng xích này, điểm đầu và điểm cuối đều không biết kéo dài đến nơi nào trong hư vô chi địa, mang đến cho người ta một cảm giác vô cùng thần bí. Giống như mỗi một xiềng xích này, ở nơi cuối cùng, dường như đều giam cầm một loại sự vật đáng sợ nào đó. Những thứ này, hẳn là chính là cái gọi là chuỗi gen. Tô Lăng khẽ động trong lòng, sự chú ý không khỏi tập trung vào một xiềng xích trong đó, muốn quan sát một phen. Nhưng khi hắn tập trung sự chú ý vào xiềng xích đó, một lúc sau, trong đầu hắn đột nhiên phản hồi một dòng thông tin. Ký chủ đã chú ý đến chuỗi gen của gấu ngựa. Nhìn dòng phản hồi ngắn gọn này, Tô Lăng không khỏi sững sờ. Bản thân toàn chi vậy mà cũng có thể phản hồi điều này. Đây là điều Tô Lăng không ngờ tới. Ngoài ra, dòng phản hồi này của năng lực bản thân toàn chi cũng đã chứng minh suy đoán của Tô Lăng. Những xiềng xích này, quả thực chính là cái gọi là chuỗi gen. Trước đó trên máy bay đã xem qua sách về gen học, từng có người đưa ra một câu trả lời hợp lý, con người là từ sinh vật đơn phân tử, dần dần tiến hóa thành sinh vật đơn bào, sinh vật đa bào, trải qua thời gian dài đằng đẵng mới tiến hóa cuối cùng thành nhân loại như ngày nay. Bởi vậy, trong cơ thể nhân loại kỳ thật ẩn chứa chuỗi gen vô cùng phong phú, gần như bao hàm tất cả gen của sinh vật đã từng sống trong lịch sử tiến hóa. Hiện tại xem ra, thuyết pháp này lại là thật. Tô Lăng nhớ lại trước đó từ Eric đến cổ quốc phương Đông, đã từng xem qua sách về gen học trên máy bay. Đồng thời, cũng nhớ đến Jensen và Karina, hai tiến hóa giả đã kích hoạt năng lực giai đoạn thứ hai. Tùy tiện chọn một chuỗi gen à? Đây là suy đoán của Tô Lăng. Căn cứ vào việc hắn đã xem xét thông tin kinh nghiệm sống của hai người này và hai người của chúa tể hội mà hắn đã gặp trước đó là Wendy. Những tiến hóa giả đã khai phát năng lực giai đoạn thứ hai này, gen năng lực mà họ kích phát, cơ bản đều là ngẫu nhiên, không có chỗ để lựa chọn. Ngẫm lại cũng đúng, đầu tiên những tiến hóa giả này kích phát năng lực gen giai đoạn thứ hai, cơ bản đều là khi gặp nguy cơ sinh tử, mới miễn cưỡng tiến vào nơi này. Đoán chừng khi lựa chọn chuỗi gen, căn bản không thể có thị giác nội thị rõ ràng như hắn, không nhìn thấy tình huống của những gen này, tự nhiên là hoàn toàn dựa vào cảm giác để lựa chọn. Nói rộng ra một chút, cho dù họ có thể có thị giác nội thị tiến vào vùng hư vô chi địa đen nhánh này, nhìn thấy vô số chuỗi gen này, nhưng lại không có năng lực bản thân toàn chi của Tô Lăng, muốn chọn chúng chuỗi gen cường đại cũng vô cùng khó khăn. Điều kiện của Tô Lăng có thể nói là được trời ưu ái. Có được điều kiện được trời ưu ái như vậy, Tô Lăng đương nhiên sẽ không qua loa lựa chọn một chuỗi gen để kích phát, hắn chắc chắn phải lựa chọn một chuỗi gen đủ cường đại. Bởi vậy,
Hắn lập tức rời sự chú ý khỏi chuỗi gen gấu kia, bắt đầu chọn lựa trên từng chuỗi gen. Đã chú ý đến chuỗi gen của chó sói, đã chú ý đến chuỗi gen của rắn đuôi chuông. Sự chú ý dừng lại trên từng chuỗi gen, trong đầu Tô Lăng cũng không ngừng phản hồi về giống loài của những gen này. Đáng tiếc, Tô Lăng đều không hài lòng với chuỗi gen của những sinh vật này. Hắn tiếp tục chọn lựa. Mà trong lúc Tô Lăng đang chọn lựa chuỗi gen, bên ngoài, màn đêm buông xuống. Trong phòng ăn của Thần Niệm Môn, âm thanh bát đũa không ngừng vang lên. Đến giờ cơm tối, các môn nhân của Thần Niệm Môn đều tụ tập đến đây để ăn tối. Mặc dù các môn nhân của Thần Niệm Môn dựa vào năng lực đã tung hoành trong các ngành các nghề của thế tục, nhưng trong sơn môn vẫn tuân theo tác phong cổ xưa của môn phái. Cơm phải ăn ở phòng ăn, mọi người ngồi ở hai bên bàn dài, cùng nhau ăn. Hơn nữa, ăn không nói, ngủ không nói, Tiểu Điệp cũng được Vương Tĩnh Văn đưa đến phòng ăn. Chỉ có điều, trong phòng ăn, giữa tiếng bát đũa va chạm của mọi người, Tiểu Điệp ngồi bên cạnh Vương Tĩnh Văn, không hề động đũa, mà ánh mắt không ngừng tìm kiếm bóng dáng Tô Lăng. Đáng tiếc, tìm nửa ngày đều không tìm thấy, điều này khiến cô cau mày. Vương Tĩnh Văn bên cạnh tự nhiên thấy được dáng vẻ của cô, nhưng Thần Niệm Môn luôn có quy củ ăn không nói, ngủ không nói, cô cũng không tiện tùy tiện mở miệng hỏi thăm. Trên vị trí đầu bàn dài, Từ Thanh Sơn, vị môn chủ này, từ từ ăn đồ vật, đối với tình huống bên phía Tiểu Điệp, lão đương nhiên cũng thấy rõ. Tuy nhiên, lão không nói gì. Thân là môn chủ, lão tự nhiên phải làm gương tốt. Vừa ăn đồ vật, lão vừa nghĩ đến tình huống bên phía tinh thần bí động. Với cường độ thân thể của đối phương, chắc chắn có thể kiên trì hơn người trong môn phái, hơn nữa, nếu đã thể hiện thành ý, lão tự nhiên không thể dùng thái độ đối xử với môn nhân để đối đãi với đối phương. Chắc chắn phải làm cho đối phương cảm nhận được sự tăng trưởng nhanh chóng của tinh thần ở mức độ lớn nhất, như vậy mới có thể khiến đối phương lưu luyến tinh thần bí động. Về phần vấn đề suy yếu thân thể, đối phương chỉ cần ở bên trong một lúc, chắc hẳn sẽ có thể phát giác được sự suy yếu của thân thể. Nếu cảm thấy không thoải mái tự nhiên sẽ ra ngoài, cánh cửa kia đối với cường độ thân thể của đối phương mà nói, căn bản không phải là vấn đề. Nghĩ như vậy, Từ Thanh Sơn cũng không nóng nảy, tiếp tục chậm rãi ăn đồ vật. Nhưng bỗng nhiên, lão đang ăn, thân sắc trong mắt dần dần bắt đầu trở nên lạnh nhạt. Một lúc sau, đáy mắt lão mang theo một chút nghi hoặc nhìn tình huống trước mắt, sau đó ánh mắt dừng lại trên người Tiểu Điệp phía trước. Vù, một vòng lực vô hình bỗng nhiên khuếch tán, bao trùm toàn bộ phòng ăn. Chỉ thấy trong phòng ăn, một đám môn nhân Thần Niệm Môn vốn đang ăn cơm tối, từng ánh mắt trong nháy mắt trở nên tan rã. Ngay cả Vương Tĩnh Văn, còn có Tiểu Điệp cũng không ngoại lệ. Sau đó, liền thấy Từ Thanh Sơn ánh mắt lạnh nhạt, nhìn về phía Tiểu Điệp hỏi, ngươi là ai? Ta là Tiểu Điệp. Tiểu Điệp ánh mắt tan rã, thi thào trả lời. Hóa ra, trong lúc bất tri bất giác, Từ Thanh Sơn đã thình lình bị nhân cách thần tính chủ đạo thân thể. Mà nhân cách thần tính của lão căn bản không nhận ra Tiểu Điệp. Tiểu Điệp. Nghe Tiểu Điệp trả lời, Từ Thanh Sơn cau mày, ánh mắt nhìn về phía Vương Tĩnh Văn, hỏi, chuyện gì xảy ra? Vương Tĩnh Văn nghe vậy, ánh mắt tan rã, chậm rãi mở miệng, kể lại chuyện Tiểu Điệp được cô đưa từ Eric đến. Sau khi nghe Vương Tĩnh Văn kể xong, Từ Thanh Sơn lại nhíu mày, còn có một người ngoài, đi đâu rồi? Lão biết được từ miệng Vương Tĩnh Văn, đến không chỉ có tiểu nữ hài tên là Tiểu Điệp kia, còn có người giám hộ của tiểu nữ hài này, bởi vì không nhìn thấy gương mặt lạ lẫm trên bàn ăn, lão lập tức hỏi. Nhưng khi nhân cách nhân tính và Tô Lăng nói chuyện với nhau trong thần niệm điện, đã đuổi Vương Tĩnh Văn và Tiểu Điệp đi, cho nên Vương Tĩnh Văn và Tiểu Điệp cũng không biết Tô Lăng đi đâu. Nhìn dáng vẻ lắc đầu của hai người, Từ Thanh Sơn càng nhíu mày chặt hơn. Sau khi suy nghĩ một lát, lão hỏi tất cả mọi người, hôm nay có ai nhìn thấy ta đi đâu không? Câu hỏi này của lão, lập tức có đệ tử ánh mắt tan rã trả lời, sư phụ, hôm nay ngài đã bay về phía tinh thần bí động. Từ Thanh Sơn bay về phía phương hướng tinh thần bí động, lão ở trên không, vẫn có bị môn nhân nhìn thấy. Nghe đệ tử này trả lời, sắc mặt Từ Thanh Sơn hơi thay đổi, lập tức sờ vào ngực, lấy ra hộp ngọc đặc chế tùy thân mang theo, mở ra xem xét. Khi thấy trong hộp ngọc trống rỗng, trong mắt lão lóe lên vẻ lạnh lùng, thân hình trong nháy mắt bay lên, vút một cái, nhanh chóng bay ra khỏi phòng ăn, hướng về phía ngọn núi có tinh thần bí động mà đi. Ban ngày, nhân cách nhân tính Từ Thanh Sơn dùng 15 phút mới bay đến ngọn núi có tinh thần bí động. Nhưng bây giờ, nhân cách thần tính Từ Thanh Sơn chưa đầy 3 phút đã bay tới. Nhưng mà, ngay khi nhân cách thần tính Từ Thanh Sơn vừa bay tới trên không ngọn núi có tinh thần bí động, còn chưa kịp có động tác khác, đột nhiên, giống một tiếng gầm cuồng nộ chấn động tâm linh, đột nhiên từ phía dưới gào thét truyền đến. Từ Thanh Sơn đang ở trên không, bị tiếng gầm cuồng nộ bất thình lình chấn động đến mức tim đập nhanh. Chuyện gì xảy ra? Không biết chuyện gì xảy ra, lão vốn muốn trực tiếp hạ xuống, xem xét thần niệm ngọc có ở trong đường ống của tinh thần bí động hay không. Nếu có, liền trực tiếp lấy ra cất kỹ, sau đó mới truy cứu đến cùng chuyện gì đã xảy ra. Nhưng tiếng gầm điên cuồng này lại khiến lão kinh nghi bất định, trong lúc nhất thời không dám hạ xuống. Mà ngay khi nhân cách thần tính Từ Thanh Sơn đang kinh nghi bất định trên không ngọn núi có tinh thần bí động, trong mật thất tinh thần bí động, Tô Lăng vẫn duy trì tư thế ngồi xếp bằng, nhưng trên người hắn lại hiện ra từng mảng vảy màu xanh. Nhìn lướt qua, toàn bộ da của hắn bị vảy màu xanh bao phủ, vô cùng quái dị. Tuy nhiên,
Theo hai mắt hắn từ từ mở ra, vảy màu xanh trên người hắn, với tốc độ mắt thường có thể thấy, nhanh chóng thoái hóa, trở nên nhạt dần, khôi phục thành làn da bình thường. Trong quá trình này, hắn từ tư thế ngồi xếp bằng đứng dậy, ánh mắt nhìn vào lòng bàn tay đang nâng tiến hóa ngọc âm tỏa ra ánh sáng lam, lộ ra vẻ suy tư. Sau khi suy nghĩ một phen, hắn đi thẳng tới một bức tường của mật thất, giơ một tay khác không cầm tiến hóa ngọc âm lên, nhắm ngay bức tường làm từ trì. Trong quá trình giơ tay này, chỉ thấy tay hắn, với tốc độ mắt thường có thể thấy, bao phủ một lớp vảy màu xanh, đồng thời, móng tay chậm rãi trở nên sắc nhọn như móng vuốt thú. Một lúc sau, tay hắn vút một cái, xuyên thẳng vào vách tường mật thất, choang, cùng với một tiếng kim loại vang lên. Tay Tô Lăng trực tiếp đâm xuyên vào trong vách tường. Ngay sau đó, liền thấy hắn cong 5 ngón tay lại, nắm lấy kim loại trên vách tường ở nơi vừa đâm xuyên, sau đó cánh tay kéo kẹt một tiếng, cơ bắp bỗng nhiên phồng lên. Một giây sau, Tô Lăng tùy ý xé tay ra, xoẹt, mảng tường kim loại làm từ trì này, trong nháy mắt liền bị hắn xé xuống một mảng lớn. Sau đó, hắn dùng một tay khác đang nâng tiến hóa ngọc âm, đặt tiến hóa ngọc âm vào trong khối chỉ hình phiến vừa xé xuống, hai tay nắm lấy hai đầu của khối chỉ hình phiến. Kéo kẹt, kéo kẹt. Chỉ thấy hai cánh tay của Tô Lăng lại lần nữa cơ bắp phồng to, sau đó, hai tay hắn dùng sức ép vào giữa. Rắc, khối chỉ hình phiến trực tiếp bị hắn dùng sức mạnh của hai tay ép thành một quả tạ. Mà tiến hóa ngọc âm thì bị bao bọc bên trong quả tạ, kín không kẽ hở. Làm xong tất cả những điều này, nhìn thông tin nhắc nhở của hệ thống về việc bị phóng xạ tăng trưởng giá trị không còn hiện ra trước mắt, Tô Lăng lúc này mới thở phào một hơi, đi thôi. Dùng chi trong vách tường mật thất, bao bọc tiến hóa ngọc âm xong, Tô Lăng cuối cùng cũng cảm thấy dễ chịu hơn một chút.